Halo, cek cek 1 2 3, tes tes tes. Dendam ibunya, presiden itu memukuli tunangannya di pesta pertunangannya. Ternyata, setengah jam sebelumnya, wanita itu mengira Halo, tes 1 2 3, cek cek. Halo, selamat malam semuanya. Sabagat hati niyan nelekaw ang palikuan. Aku pun rere nelekaw kujang tarigas apakah langit. Sampak luturat lihat minta barakat adil jubatan. Itu bakat taburiat panyung nangar sampak ngarang tikau. Kasabagat hati niyan nelekaw ang palekuan. Aku pun lereng nelekaw kujang tarigas apakah langit. Ăn một thằng lên cho người cô ấy. Đây, mặt bu như này, ăn mặt bu như này đây. Chồng đi thiếu nào. Ăn mặt bu như này món này chồng, ăn mặt bu như này kìa. Mặt bu như này. Chồng có phải thiếu ấy. Judy, Judy. Judy.
ulang tahun Shopee di Shopee 1211 Hari Sale yang mulai duluan di 11 Desember jam 8 malam. Ada promo flash sale mobil dan racik tepung bumbu. Beli satu racik tepung bumbu serbaguna atau bakwan, gratis racik bumbu ayam goreng. Azura Diamond Bright Sunscreen Plus Skincare. Lindungi kulit dari sinar UV dan cerahkan kulit. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya, ya, ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya, ya, ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sekarang ku tak mau, dah. Sekarang tak gerak, ku tak sudi dah. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya, ya, ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Minuman keras, miras, apapun jenismu, tak akan ku regup lagi, tak akan ku minum lagi, walau setetes, setetes. Dan narkotika, apapun jenismu, tak akan ku kenal lagi, tak akan ku sentuh lagi, walau secuil. Gara-gara kamu orang bisa menjadi gila. Gara-gara kamu orang putus sekolah. Gara-gara kamu orang menjadi edan. Gara-gara kamu orang kehilangan masa depan. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya, ya, ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya, ya, ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sekarang tak mau dah. Sekarang tak sudi dah. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya, ya, ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Minuman keras, miras, apapun jenismu, tak akan ku regup lagi, tak akan ku minum lagi, walau setetes, setetes. Dan narkotika, apapun jenismu, tak akan ku kenal lagi, tak akan ku sentuh lagi, walau secuil.
Gara-gara kamu orang bisa menjadi gila. Gara-gara kamu orang putus sekolah. Gara-gara kamu orang bisa menjadi edan. Gara-gara kamu orang kehilangan masa depan. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya, ya, ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Baru, Bebelan Nutri Grade Plus, bekal tubuh bersinar dari dalam. Baru, Bioregar dengan Vita Plus, plus nutrisi, plus jaga kelembapan. Bioregar. Selamat malam semuanya, sehat selalu Tuhan memberkati kita semua dimanapun berada ya. Tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakmu sekarang banyak menanggung beban. Sasa MSG, masakan jadi lebih lezat. Bersahabat dengan kita, coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Oh, oh. Happy birthday. Andai kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu.
siau kawan. Bong pai nga me ya he chơi song san het to. Cột sù yin gak tabo, cột sù yin. Cột sù yin gak tabo. Yang ini sanksi. Bong pai nga me ya he chơi song san het to. Thằng đi pháp to chính hít ăn thời cổ. Bong pai song san mô ma cây cu to ho to. Mỗi nhịp thế gột chu yin ca ta bồ. Thời song san het to chính hít thế chi liao. Gột chu yin mỗi cháu xin thong to to. Anh đàn bông chồng na mi bông phải nhong. Mỗi nhịp trời lan xa cả kêu đang lan nhịp tròn. Baru Prestige Black Color. Bikin berasa refresh beneran. Aduh, Betadine mending ini baru, nggak perlu masih kecil. Pagi yang ceria dengan rasa coklat yang dahsyat hanya di Coco Crunch. Ini mau saya undang. Halo, tes 1, 2, 3, cek. Mojok, thằng mojok mít theo. Đi chạy vô mojok, dòng chạy mojok. Đẹp màu xỉa. Eish. Mày ăn Ni bu yao zuo. Ni mo chân. Ngay xuống băng con trẻ trẻ lên. Chúng bạn chơi wifi gắn quần rồi. Chính thế yang mi ở bu quê hô. Chưa lại tờ ai ấy. Chồng theo chưa lại tờ ai ấy. Chưa lại tờ ai ấy. Tang suami. Demi membalas dendam ibunya, presiden itu memukuli tunangannya di pesta pertunangannya. Ternyata setengah jam sebelumnya tuan
mertuanya adalah selingkuhan dan memukulinya. Selain merobek sertifikat properti ratusan miliar dari ibu mertuanya, dia Halo Kristen Beli Nhiều chồng đi gặp mô dọ Mô dọ chỉ mà thiền dọi Bốn chân mô dọ Beli thungku của quan lớn Phú giáo xiang vô Nhon à Mày pháp bắt tay chương chuyện này à Đi đi Lê cái thiền dọi lý tưởng Phú giáo thân vô Phú giáo thân vô Nì năn vô Năn vô Yang 过去深深地爱你，你要深深爱过我啊！不能结合，不能结合，我比你难过，难过。Halo, kemudian 1, 2, 3. Cek. Sehat selalu semuanya ya. Tuhan memberkati kita semua sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun dan juga sepanjang masa. 请你原谅我。 Nhớ hàng ngày nhưng nào我替你曾经爱过，燃起了心里爱的火。你曾经悄悄地对我说，你心里只有一个我。随着道理欺骗了我，刺伤了我的心，不甘心又奈何，甜蜜的爱人。 Ngạc bà Nga mẹ trùng theo pha Nhị ship bắt bu âm này Nhị ship bắt bu âm Nhị ship bắt bu âm Nhị ship bắt bu âm Bu âm Lagu Hakka Lagu Hakka Ngay trong lý theo Hakka cô đó chúng mình như đó sang một xíu chủ yếu trong xa làm một xíu đấy Hakka cô ngày ba như đâu hiểu trong như đâu hiểu trong mình xuyên khu hiểu trong nhưng mà đi chỉ có thầy cô thôi mà ngay chú uống hiểu cầu guitar là các bạn ngay chú uống hiểu cầu guitar là hãy cùng chi dân hắn nhau ta thôi chính bu nhít ngái mới theo vui nhít nhít giá giá với nhông liêu lùi mặt nhìn theo tim nhị bồi biển vui chung nhị ly khói
ngày mới nhìn nàng cô hồn đất ngát hên yêu ca anh tô khi ôn quy ngay mô tô văn nô mô chi và con ngay tô suy dành hình yêu ca anh tô kinh thâm ngày phấn tay chim cô ngày chẳng thấy ngày chim cô chẳng khi chắc nga dễ cô còn tổ kỳ xe mô á mê chính chính thôi cô ngày thịt ca đi cha mê bơi nhau nhông tô dịu dòng tô mô nhà cây xe vô lấy gì đi kín cha bơi cao lô tổ mà cây thịt phú nhịp hắn ơi nhông tô buồn nhìn con tổ với nhau lì bò dịp bắt phu am thương nhân tuy theo nhị các ngày dịp ngắn đều cả trong thấu nhí cân nhà cá đồng cổ nhân mang tiền nhà cây xích chu tố dích kiến thiếu xen đen nhìn buổi yêu sinh trung tên thôi ngồi bia nhìn dịp bắt phu am tuy theo nhị tổ hai tay lò cổ dịp cả tổ cũng phố dịp xích lưu nhận thầu cô tổ bài chiến phu nhịp ngay thắng trên bu giang a cô tàn ta chu bốn xích xê tâm phu thu xê vô ni ở nhông số mô sống ngay thầy cô công nhân ý chí có kiếp đi ngày hồ một tên tiêu há linh như dịp lô chẳng nơi gì tổ mấy tươi như hồ một tên tiêu há linh như dịp hà lô chẳng chỉ có hà lũ chính trị tuổi hồ mấy chỉ nhìn cây sim bị thấy yêu cô chim bintang kehidupan mấy chỉ nhìn cây sim kenapa guru bởi kenapa ngay chim theo lộ水毛神力呢，lộ水毛神力。Dia hak kau ba you tahu jika hiểu chong itu hiểu chong yang kawan mau kayu kawan ya, bei chong salah sangkit mau sionya nya dedek mau sio dedek orang. Kalau hay còn you sangkit chong salah mau sio dedek orang. Lộ水毛神力，lộ水毛神力。Lấy kèm theo kinh theo na hin bon ini kami jadi dasar namu mau Bùi liêu Cian Masih kesulitan memotong pisang? Potong dengan tangan nggak rata, dijadikan kotor. Coba sempurna siap, cocok buat sarapan, dessert, salad, gampang banget.
Đi theo Man Chong hả? Obeng. Nhị tuy ngay hồ, ngay bị nhị yêu cô hồ. Nhiều hơn. Nhị tuy ngay phai, ngay chỉ tổ mô. Nhị tuy ngay hồ, ngay bị nhị yêu cô hồ. Nhị tuy ngay phai, ngay chỉ tổ mô khi cay. Macet toh. Dính bụi nhìn sân, dính bụi nhìn sân, mới chạ nhìn chiều hê bụi liều chán. Nhị tuy ngay hồ, ngay bị nhị yêu cô hồ. Nhị tuy ngay phai, ngay chỉ tổ mô khi cay. Bụi liều chén kinh hi gió, cái ngà miệng chuyện hiểu chọn to. Nhịt gió chọn to, liang cung chén cả mày mi bó. Bụi chạ nhìn chiều hê bụi liều chán. Leo wifi mua ai thảo ở trong nội đây. Thế cái cô cũng kháng, nhà cái wifi cũng kháng. Cái cô thật phun kiểu rồi YouTube li piong đó sang pura. Karena ahe patiku tumpah pula ke atas pati. Con cú goyang. Dan hal lain chong kak theo ko chong li theo. Jadi dangdut chong li liao, hakka ko chong li liao, kết ni chong li liao, chong kak theo mèo Rambune đây. Rambune. Rambune karaoke. Karena ahe patiku tumpah. Hatiku tumpah pula ke atas pati. Karena hatiku susah nan nampak tele nan buati. Rambune dayang rambune naik ke jauh tinggalan aku. Rambune dayang rambune naik ke jauh tinggalan aku. Kasa-kasa menanti kaso ijang dari ngaronto raba. Asa-asa mimpi kau di televisian tapi ginana. Rambune dayang rambune naik ke kau tinggalan aku. Rambune
susah yang ketumpat barompi ada di lamunana. Emang susah bacauan tempat memimpi ada batamunana. Rambune dayang rambune naik ke kau ninggalan aku. Tôi mới vừa cho anh ngay rồi. Rambune dayang rambune naik ke kau ninggalan aku. Kalian ingin cho ngay rồi. Bikin patah katangan laman nanam tahu kababat pipi. Sidi susah hatiku nian nanak bertamu nan kuat hati. Dengar juga anyan ini. Coba lihat mobil. Rambune dayang rambune naik ke kau ninggalan aku. Rambune dayang rambune naik ke kau ninggalan aku. Air tahu dicampur madu nek mata kurang pakumang. Adik rindu sabun tambahku air mata ame dibuang. Rambune dayang rambune naik ke kau ninggalan aku. Rambune dayang rambune naik ke kau ninggalan aku. Mày nhanh chứ nghe video show của mày nó sẽ cho anh ngay rồi. Maliteko diri kak sabadu sambil diri kampanye tabar. Si repo diri batamu sambil diri bertanya kabar. Aku nhiều tôi chưa có nghe nhiều gì rồi. Rambune dayang rambune naik ke kau ninggalan aku. Rambune dayang rambune naik ke kau ninggalan aku. Nhưng mà hãy chẳng không à, nghe đi cải chết đâu à. Lên oi như nào, lên oi bụi đầu. Cái cầm như nào đâu. Bún lên sẵn coi là. Bún lui gặp coi là. Alangkah puas mandari hulu bawa berempat yang kemudi. Sedang puas berhenti dulu supaya dapat disambung lagi.
Gule. Ai mình gọi luôn xin cạnh như cậu sơ siêu à. Mai cô vừa phải chọn à. Thì bạn chỉ mong mày du nghỉ hộ gì chính biểu ngay bác nhiều cậu bị tắt. Trong điều kiện thẳng cuốn siêu như nào ạ? Thì các siêu đều thầy hồi lọ đó. Cô liệu thầy cổ kết này như nào ạ? Đáp lốc thầy bên này phố tuổi đó, thầy bên này phút tuổi đó, dạng nhân năng không rồi như đó. Vì cái những cái kẹo bên như nào ạ? Gule abanga kapucuk nyamuk abanga nganyam sulepe abanga patanga uma abanga Những chi chi tay thủ bộ cóเป็นchi cách Mule abanga diri batamu abanga amela supe abanga batanya dhamma abanga Trung nhiên năm này vui ho hồi trên sân đi trên dalam dia anak katamu dia barunian dia katamu dia Trung nhiên họ vui gì làm nhiều hơn sao em dalam dia anak katamu dia barunian dia batamu dia Bạn sống có lẽ xuân này thì dari kantut abanga ka batu ampar abanga aku nana abanga ka Jawa agi abanga lo phải có bạn chọn nên của em bumi dipato abanga langit ditampar abanga aku nana abanga Wijaya agi abanga nhìn chung có một tại thủy trong tay phù liều Sanakin adia Mahela kau adia cinta ka aku adia aku nian adia urang masikin adia mày nhắn tin như vậy ơi tổ ngay à cáiพูดnhư là ngay bác mình có ăn điếu chèn nhìn ngay kêu chỉ trả kêu gì như nào kiramu abanga ka dalam mili abanga yang
Malayan abanga pamikatnya abanga biarlah ilamu abanga tak tinggi langit abanga nana sambayan abanga ahe gunanya abanga nhắc câu theo câu cho hết cái là cô nhưng mà gì chứ nhưng một dạng là cái gì là mỗi dạng nhìn xin một dạng nhìn hoặc một dạng nhìn gì là dari kantun abanga kalau antar abanga aku nana abanga kadawa agi abanga bumi di pato abanga langit ditampar abanga aku nana abanga percaya lagi abanga Ngaturnya komen này stop cukup guru saatnya Hakimi lako oke oh no oh yes I know Kongkai no problem I don't know and for you I know Kongkai you understand you know biarlah ilamu abanga saat tinggi langit mungkin musikan juga ship yang pano ya jika tili put kain put tili ok nhiều li hỏi nhìn trong nhí tu nga li ban nhìn trong nhá nhìn đã tu khổ gì sa ta lu áp nhìn để mày chọi nhá quân miếng chọi có nhắn lấy liều nghe chơi liều ngặt thêm bắn nhỉ thông xia phát áp nay ta lu theo chiều trong nhí tu khổ gì shit phát áp nhiều nhìn ai li kinh bùi dài chịu ăn khéo ơi là nga chơi Hong Kong ngày thái có kỳ bún ngày lượng bạc chen nghe lối của như thằng sao bật chắc là kỳ thôi sẽ ngày thì kiểm ngày còn ta đây kiểm lượng bạc chen để bỏ tông hết chen tuần mà đi bạc kiểu ship chen chun tỏi ngày mai dịch chặt kan chun tỏi dịch bạc ship chen kan tụ mai dịch chặt martabak liang man don martabak dah me chong ka tampala sih me martabak ka sebetulnya ka apam ada apam ka martabak beda wa kawan jadi martabak ba gi dùng chun dùng đi tới du nhục hỉ du nyu du cây nyu kalau hay còn apam kan apam gi hanya dùng thác thong thì theo vốn có li Srikaya gitu kan apam kak martabak sih beda awalnya tuh sama yang salah jadi terus ngày mai dịch martabak tu yang ban hệ alitit lala li mai cái giống cái hộp pan đấy hama hộp pan tu hama apam ada dịch tu 800 tuần yang dịch tu mai ban 6 tuần của mày cái bây giờ ngay cái như ô tăng chịu bán cái lô xăm linh
pan cái lo xăm lên bật đi si bắn nè pan cái lo kan bắn đồn lòng lên đồ xăm lên đồ si bắn nè đó jadi chơi chun đồ sang bạc chết nhông nè chun đổi lui kiểu lui à ô mê chun đồ bạc chết đồ chun bắn gì đó là cô liệu thấy rất nhiều máy dân đâu mua xưởng đồ máy dân máy lượng bao dân nhiều dân đâu máy dân đâu ya jika tufu jika abang pin on taikit bucai bunan selalu mendapatkan rezeki ya suyan ki baru suyan ka me antai yang dah juga me anse tetapi baginya sangat bermanfaat ya sehingga ngay chỉ độ ở ngay du li lượng bạc chen ngay du họ thời gian du hanya hak kuota đâu như hak kuota cho ngay bukan kali kan dùng wifi kalau ngay put thì kan hiểu mau dùng kuota như thế đó như hak kuota thế chú nó lấy rồi chú nó mạnh gì chỉ có món này mình may jadi ngay tim hanga salon theo xem nào cả thì cái chẳng lấy cùng lạ coi xỉ chiến đó cả ngay ấy cùng hà lạ coi xỉ chiến nhưng vì đồ ăn xím treo đâu hả thì cả sang à mua cùng lạ co tu chỉ đồ nhau mà mày mua mày yêu bùi không sure lấy chịu á mua mày yêu bùi mà suy dân cái những cái sponsor ăn thải lấy còn đó shit đồ mua còn ghi ba mua mày yêu bùi hay còn yêu còn kiểu chăng bùi đấy quả con chỉ nên chiều lắm xíu ngay kia mà ngã salon này xem ngã salon cũng nhiều dùng sao đâu à ngay này chẳng ai hiểu trong co như còn cái bữa những ngay chẳng gì đó ngay này cảnh đen thắt dọn salon à Daun bagule nyiru sama kara ahe kitong bunyi. Aku bas sampak nian sama kara ahe ngarati aku. Ngay hy vọng như bao ai hiểu tí tốc độ ngày liều nhưng mà cái gì sih đó. Jadi anyong ini kawan. Jadi thời gian ngày hiệp phụ thảo kan cái tên kan sáu hạt jadi garang si tên cái máy kẹp bạc trên này tên cái tên máy kẹp bạc trên ini si sang dịch yang bạc trên yang yêu nào tu nggak loh kan salon jadi sebenarnya trên sự cái mặt salon này cuman ya karena kayak sedikit licak dah licak ngay cái tiệm ngay bên cái này hiai jadi saya ngay chak pun ghế jadi ngay phân hi kau chak rasa bagatar atinian nele anh không kiểu liang à cháu bốn hạ cháu chén bán à hả tapi ngay cùng hi chi ngay mấy cùng thải khung này bà ngay chi cho lấy cho hi bà ngay bởi cho xuống ngay lại à nhưng ngay lại kịp bún gì ngay các bưng cái lý thông một phít kia lý thông một phít to cho cái ban chuẩn ngay cái máy của thằng xin này kia là ngay lại máy ngay lại cho bên cái đó chẳng một phít à chẳng lấy chẳng hi bà cái máy thằng lên một phít à nhớ sẽ cái cà bên mình sẽ kìa cái gì giống như một con cái giống tông hạ tông rồi đó cái gì tông chút thông một phít đấy à let's say hàm tổ liung gì đó 这是我们中国人的好liung gì để si mấy con có cái cha cái đấy hết hàm những cái kiểm chọn nói mấy con cái ca nụ lít tiếng nói à như xong cái jadi li hangai on chọn nga cái tịt bệnh cái tên hi
Sito bẩn ám sebenarnya ngay xíu cái xin phun đâu yang na xin phun chỉ cả phun đó đi ấy còn mày bay hỏi yang na chứ ăn nhiều còn ăn to bay leo yang chỉ cả hanya hiểu lý tiết untuk lấy ha ha hỉ là kawan ho lấy cậu xéo xéo sebenarnya ya mỗi nhân để tập dữ cụ chung ha mỗi nhân để tập dữ thùng cụ ha ngay chập ngay on nặng lên tên này Jadi trong on lượng ngắn của hổ liều hả các bạn hả? On lượng ngắn của hổ liều. Lung có nha ăn cái lắp quầy chiêu hành tu mò ôm bội ngali dit ba lung ko tempatnya an gelap baju hantu ngay tu quỳ theo săn tùng chu đây như nào ngay liang pan bảy còn đỏ lên baju quỳ ngay đó quỳ theo săn tùng thả chu ra đó hắn thun cái chít chun kia mà ngay dùng cái kịch sủi khát à ngay nhìn nha dùng cái kịch sủi khát biến chạm như nào à biến chạm như nào đó tập loại thải men này phô tuổi đó tập loại thải men này phô tuổi thì đi kiểu đó phải phao rồi à bún ngay phao hồng rồi đó hắn là cái thải san tuổi thòng lù thòng kẻ nhân chỉ kiến thòng lều kẻ nhân sự chín của đó đó chỉ thả chút ra đây à bù xin ngang siêu à theo nó mong ngang siêu sam phu ngang siêu à hắn này theo cái thải hồi lòng theoแล้วcái thải hồi lòng đó hắn này có lý đó thải phổ khen àนี่เรากิจชูคัดสังยินแล้วอ่ะนี่ที่งานลีกี่ใบอ่ะkalau kita kena patiu jangan hantu setan aja takut orang heh một hình nhớ ngay xịt rồi chủ yếu đó ngay xịt chủ yếu đó để ngay chỗ kim chỗ đồ mò đó chỗ mò cái nhìn ca ngay mua còn đi theo ngà kim mà còn parangga gitu kan saya dengar dari situ kamu bilang saya curi emas kamu gak gitu ya ngay xịt thằng nào hiện là chín nan co ngay xịt đó
ฉะนั้นก็ไอ้ไม่สร้างก็มันจะได้ไงชิมกินยึดหาเกี่ยวเชื่อมกันมันcái ảnh sáng bên làm chu chuộtเลยbên làm ô chiêu cái mồn nhiều thật ngay ấy bên làm à làm ô hay là ngay còn kia đâu sao sỏi mũi chân buộc hạ bỏ nó lột thôi cầm buông anh như mình vui dặn không như sáng lên như ta lời đó như mình ngã lột thôi vui dặn mọi còn ai bơi đó bị phèn mọi người đó jadi ngay ông kinh bù giả ba nhí cánh còn các phô còn ngay còn bảo là nha nhí theo ngà kim tapi nhí thằng các phô còn bác hay mày sang hay còn ngao như còn chút lấy kinh bù giả hay còn hay còn nhí mốt còn chút lấy bác anh hiểu cổ hay còn anh hiểu cổ bên chân anh hiểu cổ hay còn cho chịu cái còn chút lấy cái nhìn còn chút lấy mắng tí cái phố kiểu kim mô còn ao xì mô còn jadi ngay tí cái lọc sa langsung sống bả jadi dia sih mengai adu domba gitu sa sống tàu karena kia chính tí này sa tapi ngay tí cái nhân jin này sa salah như thế này đó jadi lihat phố ba memfitnah kayak phố bỏ sa nya kim mô còn yang boy jadi ki còn ki lại ngay còn ki thằng là berarti ngay juga mô còn yang boy yang thế này đó jadi sen kong nhìn tí mệt mày không Thian Kong gitu pun di đâu pengurus kampung Tiêu Hí phơi cái môn trọ đất mệt liều theo lăng ngay tăng dạng cái cầm tạm những cái môn nó bên ngay xoay lọ cậu đó ngáp thăm phổ xin hòn ở đó tôi ngáp thăm phổ xin hòn ở đó ngay xoay lọ cậu đó ngay sẽ bị chim nhìn à số gì cái đó sao bởi vì bù ly đồ ngay đó mungkin ba ăn dặn nó lên bún la nhìn ba cái mô bù ly ngay ngay mấy phiền gì ngay mấy cũng phiền gì bún la nhìn ba số đó ba trên bụng ngáp phiền nhiều cả cái cầm xì san bù ly ngay cả lâu dư ba cái trò bún xì lô man ngay đúng tí cả lâu dư ở đó tetapi biasa tuh ăn sầu ngay mấy cũng như thằng đó ngay tu sống thấy như này ngay ba kết số khát sáng gì chạy như này dùng cái kết số khát có lý đâu theo lý đâu đặt lọ liều này mới phút tuổi đó có lý đâu thải hỏi lòng theo lý đâu thải phổ kiến này nào để đi ba ngay khi đầu ba cái ngày ba ăn xì hàn đều cái bữa nhiệt nếu gì chạy nhìn này đó chắc là nhìn lọ đó cái bệnh gì đó cái bệnh mùng tùng lọ nhìn bệnh mùng tùng rồi đó ai tỏa ai dân vào đây được sao là chỉ có còn đồ bụi như này đó bụi như mang còn gồ đó chỉ có bị chọ sao chỉ có bị những cái cười dần đâu chỉ có bị những cái cười dần jadi sebenarnya ngay tu sih jauh kong yang boy tapi ngay ba ham do cito ya nggak apalah yang ada mau cium mau kikai juga mau siong kon đều yang ada như bảo ngày chỗ ngày Cika ngày mới chỗ tổ kita usaha yang ada jadi Cika kayak pendirian hidup yang ada bahwa siapa dia diintimidasi yang ada diintimidasi jisi gong đó đó pun những các bù chỉ pun những các bahasa pun những các tả lọ pun những các mẹ xỉu ly yang ada ngày tu ba chỉ đồ enggak jika kicu dia tapi sangat jika kicu dia ba jika jam tahu dah jika chiều jam tahu dah mereka hanya karena beliau mai dongsi yang ada
Karena ngay chỉ đồ buổi liều đồ gì chắc nhìn lùi sang xe đó. Buổi liều đồ gì chắc nhìn lùi sang xe. Ở buổi liều đồ dịch khai hâm đồ dia kayak hamo lia dah, hamo lia yang mana dah. Jadi pada akhirnya, Lesi sebenarnya anti si Chen. Tetapi ngay ti kita sai yang pan tanggapan yang mana. Jadi gi gong như ba mo yang hin gi gong nhị mo yang hin gi gong ho. Mấy cả ba gì si hỏi tung hỏi si gong lo. Ngay ba xem shit cái ba ngay muốn ba ngay tôi ba hỏi tụi mày sai yang mana. Sa lên nhìn ba sẽ chỉ đâu yang mana dah. Trong cả itu Hamsika lebih melaksanakan ke perintahnya. Melaksanakan ke perintah. Jadi sikawa karena ki kan liang theo như nào đó. Di si còn to dibatasi dicak. Ya thiên con là yang atau dicak. Ya batas yang na heo còn to. Jadi ki kan liang kan mulai hi. Cái tu hầm ngay kibun gi yang hầm ngay kibun gi kia kayak GC karena ngay kan Ali kan mau blok ini yang kia ngay kibun gi kayak klip suara yang toh chọn cái nhìn halip á bởi vì ngay salah yang cái nhìn halip ada cái nhìn halip á bởi vì ngay salah yang sangat sehingga siang hi ya mungkin yang hina mungkin lihat dah anggap bah sebenarnya lihat mereka antai sang se chủ sang se yang dah tetapi bah gibai mau nak loi sadari bahwasanya lihat apa nyihamai yang sikap mekong oi campur những cái sự chiến kawan ho sikap mekong campur những cái sự chiến tetapi nyiham ngay nhưng pha kiểu như gì bên kia thang kiểu ngã cái sang kiểu đó siêu mấy ba to chân cái phone này xí cả cái mừng hạ cái mấy xí cả kiểu như ba món tô sang xe kiểu ngay ba mấy ăn tô sang xe đâu kiểu cái sang ba một kỳ lấy kỳ hi kiểu lùi nhiễm ngay kỳ bên kia hả thọ có nè ngay mấy ông kia nhau như cái lượng xa xong rồi blog nanti ki blok ni dah ni blok ki coba kita ni hai kong yu jit khai si chen na yang da check ba yu boy ba ai tong men kong yu file tong men chap yang na di si ngai kong lo da jadi ni lewat to ngai ba siu boy ba ni ha mo ngai akhirnya dah ngai pen salah padahal ngai ba menjalankannya kayak perintah ngai juga pen au chiao lau chin thung ku yang ni ngai pen lau chin thung ku yang ni. Jadi seolah-olah dah di sini kita berdiri di pihak yang tengah. Kita mengambil suatu keputusan yang netral. Lalu pada akhirnya kita ini yang disalahkan, yang mana dah? Kita yang disalahkan. Jadi ngai ba kayak juga ya. Ngai juga kayak mungkin nhìn đúng gì. Tô Phan Kiến có liệu nhìn ini dong sih dimakan usia mungkin ke muntung ke lele yang hendak jadi kau leola kau payola dong chin ho gitu ho ngai juga mau hamni bong ngai juga mau hamni bui ngai tapi kasang ba untuk dat yang ki lagi jadi ngai ba to chon baเป็นngai salah yang hendak jadi lidit ba sian chi yang lidit ba ngai chi do sian chi liao yang ya mungkin sangat sika xiong lo lý y法đó sang bị chó đấy wa nhân sinh bút chịu sa thun xiong ở yang ada có một khổn này sự kiện này yang ada jadi sangat
Ni pun si shit to ni na đó. Pun si shit to ji ta ni na đó. Nên cái bài khổ di ban theo Nam Giang Khiêu Nga Sợi đấy còn cái dụ si khi ba ni sống đỏ ni sống đỏ cái sim tự nhiên两番hiện rồi tự nhiên两番hiện jadi ngay juga mày to kéo xa còn này xa cái bố nhìn makanya kéo xa còn này xa yang dah. Cái sebenarnya ngay juga ăn lan liều yang ăn lan aja. Jadi sit kinh siang itu mah, ni做好ไม่ bị sao lah. Jika 做好的很 bị sao lah, ไม่ còn 做坏. Jika 做好aja 被 salah. Karena jika kan jejak jiwa kemanusiaan ini lihat hamto jejak jiwa kemanusiaan ini jiwa kemanusiaan ini jika bahwa tidak sampai hati ya lihat hamto rasa ibadahnya di dalam hamto ibadah kawan ibadah jika cito thái lượng cai go do jin cai sa juga hai pun hakanin pun thongin sebenarnya cái solusi ba cái solusi ba ko kentan yang ko kentan jadi baju jisi kong sebuah masalah yang besar itu sebagaimana kita ini duduk berdiskusi membicarakan tentang sebuah masalah yang besar itu bagaimana kita kecilkan yang ini tapi sangat jika jong pháp jika jong tujuan ada belum tentu benar untuk mereka yang ini karena jika ngay juga mau yang merugikan bagi dosa yang ini dah ngay hay còn untuk masalah cậu lấy còn dah hay untuk masalah bi untuk cậu ấy còn dah cậu siêu yang lah ho Tuhan hắn ngay còn chọn chỉ cái lạc cô dah ya cái juga ứng sẽ tổng là bán hình sử dụng cái ảnh hình blokir ngay vậy đó sử dụng cái ảnh hình blokir ngay tapi sini tuh ya ứng sẽ cái cậu siêu ngay juga mới lọt được cái lingkungan nhắm mới lọt được cái titik lingkungan ada karena jika nhìn đúng gì ba jika juga theo nó dah jika juga sisiang jika juga siang fat aja jadi mana yang patut untuk kita ladeni mana yang harus kita gauli mana yang patut dijadikan teman mana yang tidak mana yang harus kita itu tidak cocok di situ yang hendak itu Cito ya mungkin jika mấy cũng masalah kiang lah si giàu bagi ngay yang đó si giàu ngay si giàu lo cái lingkungan lah tomai nak kawan tomai cái bệnh si giàu lo lingkungan lah karena ngay ba jika hiểu thu từ jika ali di chơi liệt sa phủy li di liệt miền chu li di ra chơi liệt miền chu li di chơi liệt sa phủy liệt千里眼顺風li di ra bây giờ phèn nhiều bây giờ kawan bây giờ sahabat bây giờ saudara sikapa pahami yang mana jika pahami lihat cái masalah yang mana lihat情況啊 jika ngay juga sebenarnya sangat juga untuk jika telepon salah aja juga cuma dùng telepon salah jika mau salah nhìn yang ban bày còn đó jika telepon salah nhưng mà jika sang jika tu anto jika itu ya dah dia mau jika kronologis jika kronologis yang hendak saya mai jadi sangat
제가 보이는 뭐요? 쳐 있는데 뭐요? 또 있는. 해니 보이는 또 있는데. 제 변형 hình. Thế biến dịch khai lâu gì xí còn dịch khai biến lâu dịch khai gần jaran này nhá. Mi gần jalo, gần jaran à. Gần jaran jadi dia mana gần jaran. Seolah-olah manusia yang tidak bersalah, manusia yang tidak berdosa, lalu kita harus memikul jikai masalah ataupun dosanya. Jadi saya kiang nó mung tung nhìn như đó nhìn ngay còn như thằng dịch gì với các bạn, chắc là fan nhiều đó, truy hỏi fan nhiều đó. Chắc là bị trùng xít, trùng sỏi, việc bao phòn đường xa xít. Nurut ngay ba ngã HP thu mày chín à, ngã HP ăn đôi cái layar bảo chiêu miền chiêu ngã HP layar. Sau đó kiến punya han hiểu clip mười cho mày là sau đó kiến punya han hiểu clip mười cho mày sang à kita saya komentar ngay thuk mèo thuk cang ada thuk cang karena dipisahkan dari kayak pecahan layar itu kawan ya. Cuman saya kong secin. Jadi ngay juga ngay situ chơi lia sao phải sống lý thế chơi lia chả địa miền Chu lý thế chơi lia千里眼lý thế chơi lia顺风耳lý thế đó. Jadi anggap ya jika cim pengalaman lah ho. Saya cim yakin nyam loi. Ya situ jika bisa mengenal lebih dalam tentang kehidupan manusia yang ini. Jika mau salah nhìn đâu, jangan jika mau salah nhìn. Jadi sangat itu jika kondo. Trong kita saba, trong du dịch phu phun nhìn đó. Mungkin bác hay còn trong này tí này đó. Ali itu ba lihat lip chút ấy nhìn đó, mau du ngày này tí này nhìn. Saya lihat safi lip chút ấy nhìn đó, mau du trong ngày này tí này nhìn. Mai sáng sẽ ngày một kinh gọi, mai sáng sẽ ngày một pun nhìn bù li gọi yang ini ada kawan. Jadi ngay mereka nhìn các menghakimi ngay ya. Nhìn các khoji berpandangan, nhìn các khoji berpendapat yang mana. Nhìn khoji berpandangan, nhìn khoji berpendapat. Ngay du chả hồ pen nhiều đâu là. Do hồ pen nhiều, đã biết ngay mấy con cái miệng, mấy con cái xiang ho. Để sợ là cái nữa chỉ có thầy phiền thuật công như thế nào. Thầy phiền thuật công rồi đó. Jadi daging punya juga ya di sini kondo ini dong sih chung giàu đó nhìn dong sih wa chung ai kan chung ai chết cả ngay mấy chỗ kia đâu xả nhở ngay chỗ ngay chết cả ngay mấy chỗ kia đâu xả nhở ngay mấy chỗ kia đâu xả nhở jadi diri saya adalah diri saya nhở kalau mereka itu adalah urusan mereka nhở. Jadi du dịch nhẹ rồi đó. Chọn alung trên cái con. Nhớ nhìn ba ăn chúng chết để nhìn nhiều. Chọn ăn chúng chết để nhìn con. Jadi ngay liệu mắt chúng chết ngay bị phiền đổi nhì con xe ho. Ngay môn kia đó. Ngay ba bị tiệt phiền đổi nhì xe. Trong cái bút như lộ như dàn này chỉ sĩ hiểu như thì lui thì chuột 30 kiểu theo lăng xong lại 40 theo dưới nhân còn thì 42 theo thì còn ho dòng hình này còn dòng hình này nhận gì này còn nhà sẽ dòng anh gì đó dòng nhận gì này ngon xe này còn xe mungkin ya như juga hay giúp bóng chủ động ngay nhìn này còn như bóng chủ động ngay nhìn để biết nên kêu hay còn nhớ cái nổ xỉ với những cái theo đó đó ngay còn theo ăn chúng chít với những thằng quá mungkin ba những sống xin ngày đều ngay còn
Ngai juga ngsi ya pun nyi kai penjelasan. Ngai ngsi ya pun nyi kai penjelasan. Yin bữa nyi kan thang đổi nhìn các cái boy là đó. Jadi ngai ba cái bữa ngai bị khâu thiện bữa nyi của ngai ham nyi trung chít của ngai thằng. Hay còn nyi ham ngai trung chít còn nyi thằng ngai còn. Ngai ba hiểu còn. Ngai hiểu còn lý gì bây giờ được với nyi thằng. Hay còn nén kêu hay còn ngai hiểu thi chút 30-40 theo ấy lui ngai còn. Thi chút 30-40 theo ấy lui ngai còn mà. Ngay ba nhìn coi đi ra này hạ chút lượng nhìn ngay chiếu hồ số ngay chiếu số sẽ liệu ngay khi mấy con masala mày đồng si bằng ngay con nhưng mà ngay sang sẽ ba ngay ấy cho hay còn ngay những cái những người lui một cái kiểu những cho của giang này là ngay những ngay tận xa hạ xíu số liệu có liệu kết thì nhẹ ba ngay kết thì nhẹ của như thằng kết thì nhẹ ấy ya ham một dịp phụ phụ nhìn họ ya ki liang pan lấy cổng yang phá họ sa chỉ có sahabat sejati đó sahabat nhá sang chỉ có trôi gì vậy câu cặp pen nhiều đó chỉ có truy trùng vào đó một thằng lấy kabar burung như thế kabar burung mungkin như đó sa mang tí kabar burung yang ban hiện ada ham một cái sa cái thằng đọc kabar burung yang này ngay còn ba ngay di dân thả chuột ba ngay langsung soal muôn này soal liang chạm muôn đó cái liang chạm muôn này còn sebenarnya cái dokter còn ngay thằng đó như vậy liệu du suy mau vậy du pada nyat dikarenakan ngay tinggal keadaan wa ngay mau konen kayak như tau sa dia tem hiong siu như tau sa tapi như tau sa ba chỉ do bantu to ngay như bantu to ngay juga sangat berterima kasih. Tapi tao kin punyit yang bantu to yang hin fonis to ngay juga hiểu còn mãi boy như thằng yo sai boy juga thằng yo sai boy aja ngay cũng beco mai. Ngay ba beco mai như na. Saya ini tidak akan menjadi apa-apa. Saya juga tidak akan bisa menjadi merubah wujud saya menjadi orang lain ngay cũng. Ngay cũng thằng ngay ba hiểu biển gitu sa. Ngay juga hiểu biển mai. Let's say ngay. Trong shit kín như ba lão chú như tẹt đòi kỳ tố lui như thế nào như tẹt đòi kỳ tố lui ngay langsung ngay còn như ấy ngay còn như tháng kín hại ngay còn như tháng jadi hay còn ngay còn như tháng lấy còn ngay còn như tháng thôi sẽ những cái còn 30-40 theo ngay còn như tháng dịch bạc theo như vậy trong xin một như vậy xong xin mà nè, còn anh xong xin, hay ngay cũng như thằng ship kiểu theo pan gì nè, như vậy xong xin mà nè, các anh đi rồi đó, ứng xong như ship theo ngay còn, 20 kecil yang jauh, tapi kayak forward còn dưới tới nhưng còn 40 theo 40 theo, ghi son chiêu yang đó, ghi son chiêu đó. Ngay ba siêu cả như sa berdebat leo ngay con anh hina đó ngay con mungkin ngay ba chỉ đồ ngay juga chỉ đồ sau đồ như sa UN này nhìn yang hina đó ngay siapa pun jika kejujuran leo kalau hai kun jika kejujuran kita mengatakan hal yang jujur sejujur apapun kalau orang itu tidak pernah mempercayai diri kita dia lebih mempercayai orang lain itu karena nyi ba ngsi yang mun ngai leo yang hina dah. Nah, berarti nyi ko ngai bangsat juga ho, nyi ko ngai pian chot juga ho yang hina dah. Di si. Ngai du kong thang ngai kong sai, ya udah lah ngai kong bai cho mai ngai kong. Nyi cho ngai phải, nyi một cả ngai leo ngai kong. Nyi một cả cho pen jiu. Nyi cho ngai nhìn phải nhìn đó nyi một ăn kêu nè. Kiang phá cả nyi vậy nyi pengen sát hết rồi. Nyi cho ngai nhìn đó mấy hồ nhìn ba như hàng dặn từ thì liệu này không nhưng mà ngay si giàu pun như vậy khai ngay si giàu pun như khai kejujuran ngay cũng như thằng đó tapi như xong xin phép nhìn là như thế nào jadi pen juga dong sih sangat sensitif pen juga dong sih đó kawan ya jadi ngay còn alidit ba chơi lihat safu alidit đó ngay kin coi si chin ba mê dịch tiệt rồi
Cái họ còn quá dùng cái kiểu chỉ cái xỉu chỉ sần mà sần chiêu đều nhung. Jadi jangan biarkanlah mereka yang mengatakan apapun ya. Ngay juga me onlo nhìn, ngay juga me onlo nhìn, ngay juga me kong ăn. Lihat me sombong lo Santo Agung. Không ngay juga me cũng phải pen juga đâu là họ kawan họ. Ngay juga me cũng phải pen juga. Ngay juga ada. Tôi biết punya ngay juga tuh. Ngay tôi may oi ở trong hiên à. Ngay tôi may oi ở trong hiên karena saya ingin semuanya baik-baik saja nyong. Karena semuanya sudah karena dikarenakan semuanya telah terjadi ya nyong. Semuanya telah terjadi ya nyong. Belakang semuanya sudah terjadi ya nyong. Jadi ngay juga kampung Santo Agung, ngay juga kampung Sinarfu, ngay juga kampung Gidosa yang ada. Tapi ngay ba Cido ya, jika kampung Gidosa ya karena ngay kampung dia dah, karena ngay ti kata terima kasihnya nih. Ngay kampung Gidosa dah. Saya berani membicarakan orang-orang itu di dalam media sini karena saya orangnya tahu berterima kasih ya. Ngati nganyin bang, ngati terima kasih karena saya tahu saya ini orang-orang yang berutang budi pada mereka ya. Tapi jujur pun ben juga sih kita menggiring jika opini ya mana, menggiring jika opini bahwasanya kakak lihat nggak juga heran ya, karena kita ini orang susah, kita ini bukanlah orang-orang, karena kita ini pernah jatuh susah, saat itu mereka yang menolong diri kita yang mana, jadi jika ya. Kalaupun jika becok, ya mungkin kita sama salah leo yang mana, kita yang bersalah pada mereka yang mana. Hai pun main kawan, nhưng si jelaskan pun thằng ngay bati leo yang, ngay bati đều ăn kiểu leo, ngay ti leo xin kiểu leo, bahkan ngay ba tutup mata ngay cacang ti yang ngay juga mei toti yang mana, ngay juga mei toti yang mana. Jadi ngay tụi si jauh lại nak loi diperpanjangkan hal yang kecil itu dibesar-besarkan karena kalau dibesar-besarkan ngay xiong đồ lâu cái chi xì heo kan xiong ngay thân bà dạy tam cái chi xì heo đó còn ngay thân bà dạy tam cái chi xì heo kan yu trôi dịch khay gì xí còn đồ catatan hidup yang mana jadi jejak HP aja kan. Jejak HP aja tuh bermasalah sampai dunia sampai ke akhirat yang ada. Có điều hắn như chả xin than đâu đâu. Các xin than cái chi hiểu mới sao là chiều theo lắng đó nè, nhìn rồi đó. Nhìn rồi 4 ngày. Ngay dù ăn cầm chè gitu sa. Tapi biasa kita còn đều sisip lang theo, ngay juga heran sam sisip theo, sip lang theo, ngay juga heran, như còn em ngay juga heran, như còn đều lupa theo ngay juga heran yang ada. Tapi kia kayak fakta kan hanya yang chiều theo lang yang ada, lau chiu met chiu họ đều dah. Ngay pun như tới nhìn hắn ơi còn đó chi cái lele ngay còn ngay ba mệt hồ liều, tapi sehingga đó tụi mình ngay bên này xài kawan, sehingga ngay này xài đó ngay xiong đồ mua thau juga yang ada, tapi ngay cầm chè kita sakai kebaikan, ngay cầm chè kita sakai kebaikan, tapi ngay cucu bang cho tại pun nhìn tem yang mệt yang ngay cucu bang cho tại pun nhìn cái yang mệt, jadi ngay juga kepercayaan này nhìn dah, nhưng mà ngay hang đồ
jika hang do dari lihat kayak head code hang lấy juga xin lùi nhìn jadi ngay chỗ tết nhưng mà ngay ti cậu lihat biu chui ya mungkin dia saya kan siang do mau masalah yang tapi ngay ti itu cậu biu chui ya tapi kita saya mungkin ba mengat urusan kita siapa mengat urusan trong bóng bảy yang nhìn kan ngay kan sit juga nhìn kan namanya hay còn với lọ heo tiết nạn itu soal biasa kawan ya soal biasa jadi bagi ngay itu katu ngay pengalaman ya ngay pengalaman nhìn này đúng gì juga mau còn như xe cái thải phun con này nè mau còn cái dịch xe tu yêu tình hi mau còn cái dịch xe cái bị kêu tình hi yang nè ya namanya jika hidup ini kita hidup ini kan chồng ngay nhung kan chồng kita usah nhưng mà ngay chồng nhung chồng kita usah chồng ngay nhung đó ngay chồng kita usah nhưng biểu ngay còn ngay chồng kita usah两manhin kawan mungkin kita selesai bahan chong capek yang me phone shit tapi ngay selesai ba ngay thân thích nhìn nào ngay thân nhìn nào sisa yang thân nhìn nào ini karena dikarenakan ngajak maupun siwa ini dikarenakan ngajak maupun siwa tetapi ngay siang izin sangat ini dong siwa ayo ya jim jan ada mấy còn hanya cầm chín đó đó chẳng như vậy chim dành sao chứ tùy phân juga dự teo đó ya bởi mua chim già này là gì xin mua chỗ đồ đúng xin mình hanya untuk chỉ các câu trả phân phổ giá ấy juga bởi tiền giúp một bởi mua chỗ đồ đấy hướng thì chỉ mới juga bởi mua chỗ đồ như là karena ngay chiều ngay 16 untuk lihat kayak kehidupan ngay 16 ngay juga 10 kiang này ngay 16 ngay juga 10 kiang nhưng mà ngay dịch khói theo hăng lên lùi chứ hiểu đó ngay dịch đi hiểu dịch đi tận mỏng lên thiên nhung nữa mỏng lên thiên nhung nữa mỏng ngắt theo này hiểu ngò xuống thiên này chứ hiểu đó ngay tôi hiểu hăng lên cái lũ xe nó chỉ tôi dẫn kỳ đó chọn kỳ đó phạt nhưng mà jadi bagi ngay itu mới heran dia nhưng mà saya siang izin jika juga berdiri di atas kaki sendiri ini yang dari jika dari nol ya ada dari nol ya jika berdiri di atas kaki sendiri sehingga jika bởi hiểu cho hiểu cái gì hiểu jika cho hiểu jika bởi hiểu xong rồi jika chính trị兄弟姊妹就愛用啦特別係講jika bởi tiết苦bởi lộn nạn bởi lộn nạn này chỉ hiểu đó hay còn misalkan cái nhìn tu mau menganggapi jika bahwasanya gitu kong jika tu teringai you know. Tapi jika ayong hinwa jika mau ngsi jauh kong lay untuk membenci yang dah isi lay penap ini yang dah karena ngay dia si chin yang ansai si chin jika ba tomai被mau pun si kuah yang sedangkan antos thai si chin aja jika pun si跳过去了用，他现在起话啥你卖东西也就阴人，对方有ấy，對方兄弟，對方朋友，對方公婆yang mana，jadi ahli dia ngay xong rồi chứ nhìn chút xe cái gì hiểu đó, jadi cái dịch tiết hạ chết dari nhìn muốn dịch hạ chút đó
cái mengikis kéo đó mengikis dia kayak karma lewa, mengikis dia kayak karma. Cái kéo cái xăm kỳ ông ngà lấy còn đó, cái tắm cái suy ổ lewa. Jadi anh ngay dùng sòng cổ giang mà, ngay dùng sòng liệu mình bị cổ giang kawan. Ngay yung siyang ba sehingga ngay may anto tulay memfonis pet niya na yun. Karena ngay tiba le siya kay siyang ba chen pu nyin lui dong si ba chung ali dit yang kan ngay kan litan sa lihat toh. Jadi kalian itu boleh bertanya pada diri saya, siapa saudara kamu? Saya akan menjawab dengan ketulusan hati saya. Jadi yang hidup di muka bumi ini semuanya adalah keluarga saya yang. Soji ngai ba mbay kanyin ah. Nganyin ba mbay kanyin. Như dia kawan. Hỏi Tết ngay chỉ tổ ngay ở Litit. Anto kawan ah. Anto kawan. Anto kawan sangat jika mikong onlok di kampung dulu lihat toh. Ya mungkin yuk tahu nhìn kan, hay yuk tahu nhìn hay còn cái shit theo cô cái tin à, cái shit của nhìn yuk ti vậy mà. Tapi ngay chiều ham Tết toh, ya bersyukurlah di dalam media ini masih juga banyak orang-orang yang baik yang ada. Isi kong anto hohoinin yang ada. Hỏi nhìn như si jika walaupun sangat jika cũng chút cây boy memang thật phun cô phết ở yang đó jika bởi cũng cái dịch phu phun xì thông như nêu cái lele yang đó. Tetapi ham thai juga ya bersyukur juga ada jujit cái dịch phu phun này nhìn. Ya cái hamo manusiawi dah, manusia memanusiakan manusia yang dah. Con thấy gì chả nhìn lụy, con thấy chả sang thùng này yang dah. Tuhan juga tahu han an thai yang. Han an thai. Ngay biasa cái bunyi ngay juga xuyên ho ngay thi chẳng trai chỉ hiểu ngay chẳng cha ngay căn mẹ đồ kiệt thống cha mò nhìn cái bản ngày lui ho bằng yêu nhìn bản ngày tôi sẽ nói dạng ngày siêu mò. Jadi dư nhìn hầm hi undit mà chat theo đó. Còn ngay mệt cái foto punya kayak jisi cerita dengan cerita ini dah. Jadi sikapa me kong kem dah lebih penyin kawan. Cuma ini masa tolong ya. Ini masa tolong ya kawan. Amin haka kikip ngai Pak Nhisian. Cái Pak Nhisian đó. Cái theo hạ chẳng ấy. Amin haka đó. Ngay còn kawan nhiều tolong ngày mong tolong ngày sang nhiệt lượng 3 trên tụ pun ngày theo hi vậy không à, pun ngày chẹp à hi vậy không, nhưng mà ngay chỗ ngay kia đâu ăn chán ba cái một phút đó nhiều tàu cái, coi chỉ cái juga tụ sĩ kia đâu, ở shit phòn đâu đâu, kéo xa hay còn dịch phụ phụ nhân chi kia nó đổ chỉ cái lẻ lẻ vậy đó, jadi kia mai Pak Nhisian, Amin haka, vô ngày lỗ xít còn như thằng rồi. Amin haka kia mai Pak Nhisian. Ngày tu chỉ chẳng hay chỗ thiên công đấy. Cái thống chắc đủ mùa bắn bởi chỗ máy, tapi ngày phán xong ổn tặng ổn phán chỗ đó. Mà kita sabar mikir juga posisi. Mungkin kita satu tu lihat segai siang mà. Lihat segai siang, như tôi nhìn dia cái chiều cái unlock đó. Cái unlock ba cái chiều cái unlock cái chiều cái ăn quay rồi đó, cái ăn quay ba. Mungkin cấp hết nhìn ba cái còn cái modus dia awak yang mana.
pen shot dia mungkin kita cái dịch phù phun nhìn ba cái công việc tí mày đúng xí dia yang ini ada jadi bagi ngai ba juga heran dia yang mau pilih kawan Amin Haka như thế sao xịt Amin Haka xịt đó bởi xịt đó ngam ghi nhíp của 4 ngày ngam ghi nhíp của 4 ngày để chỉ xì hiểu đó sao trong ngày用 hin đó trong ngày用 hin ba chỉ có mấy còn chỉ có tu sangat ngam chỉ có còn chút cái kiểu pháp memang है an sedikit yang hin baik kecilnya yang hin đó tapi kita sangat me hết thôi chỉ có lý khung hết kimi hang no chỉ cái cả đã này yang đó makanya sangat jika mau mai thật pun terlalu memfonis jejak nhìn như bahasa nhìn wah memang itu memang cinin ku mungkin kita sabar anggap itu kau sosial yang tapi ngay juga itu biasa aja lah biasa aja ngay juga shit cho ngay cái dit cho sẽ kan cho sẽ chứ sang hà chỉ có bởi một kiểm lưới thôi à先起的做事cho ngay做事用只能起bây giờ là cái sửa style cũng sẽ難講cái theo các mấy bộ những cái lưới chỉ có做啥mấy cái tệ nào用chỉ có mấy cái tệ nào dùng thế này đó trong còn cái bút nhật ngay做cái thông một cái còn cái rèn mẹ này đó sao chỉ có kỹ thuật gì mình rồi chỉ có phiền kỹ thuật sao dùng thế này đó ngay du dịch chợ dàn gì ở trong tùy gì nhìn ở trong tapi chỉ có bao juga khủ chung đâu ở trong kêu sang ti ở trong thế ngay này jelaskan mah chỉ có bao pun những cái chỉ xẻo ở trong tapi ngay juga mấy cái pun gitu sao trong đó nhưng dịch lượng bạn xem ngay pun kêu sao ba ngay chỉ độ mấy còn lượng phân hình mấy lượng phân mệnh ngay khéo ở trong ngay juga mấy khéo hết ngay juga mấy mua miêu shit ngay juga mấy ngồi đồ phòn này trong kalau ngay jiu trong đó jiu chỉ là kawan yang hin biasa jiu gì sih còn lọ xạ trong đó cái gì ngay jiu ngay juga biasa ya biasa juga ya kan mấy heran này đúng sih ngay situ tetapi dịch phu phun đến ba kiba mentor ba cái bạn trên ba thầy cô một cái gì nhiều nhỉ cái dịch bạn trên này đó thầy cô một cái gì nhiều nhỉ cái dịch bạn trên này đó mungkin bởi khối chỉ mấy nhìn miệng nhiều nhỉ mungkin dia dịch phu phun đến cái này nhung siang tetapi ngay còn chút cái boy ở đó ngay còn chút cái boy bahwasanya untuk saling berbagi itu soal biasa nhỉ như sim gì nhận như pun kia như chiều chagi mungkin chagi như mấy chagi ở trong đó là biết si dầu lấy lượng phân hình mét kia ở trong đó như si mét kia như một tố long hậu kia như tụi mày còn phải kia ở trong đó như si ở trong hình còn to đó lượng phân ở lấy gì si còn to ya mungkin sangat lihat cái versi Shinto Jongkong đâu selama ngay dịch lộ ability đó Shinto sang sẽ juga Shinto cái sang sẽ bù chiu miễn chiu anh chưa cho nhìn biến xia chiu tapi ngay mang lộ ability ngay chỉ đồ chin mau chỉ đồ cái chân ship của nhân chân ngay kan mang cậu ability ya ngay juga ngay cái keseharian ngay mẹ nyong ko yang mana ngay cái keseharian ngay juga nyong ko jika dữ liệu cậu là FB yang hình đó cái dữ dịch khay ham độ lấy cái lâu dịch khay rintangan cobaan hidup ayo dah nyekin koyo ini sebenarnya litit
Ali dit ba kiu còn đâu cái gì khai phật đại nhà tài à lo yu khai yu ilusi đâu yang ini dah yu hanya kita kan ba me bon ha jin trong he yang dah kita ba bon ha jin trong he chỉ cái pen gì vậy yang dah jadi ngay Ali dit ba ni còn untuk siu đấy còn cái siu đó ngay juga kêu cầm xỉu di sini ngay nút dong hanya baik dah ngay juga kemudahan dan juga kai kemenangan aja lihat kemenangan dah bahwasanya kita ini sudah sukses untuk melewati dari dunia nyata sampai ke dunia maya yang lihat memang sih kayak kin koi nhìn vào isu cái leo nó phải ngay lọ li em bị lính tiểu thùng của jika mungkin kawan-kawan juga mengerti lah ho tapi jika mới còn theo anh thì là ho ya sampai gitu nhìn lấy chim ngay sampai jika hanya còn chút dịch dòng xăm kỳ boy yang ini dah padahal sangat jika kan sedikit còn nói boy yang ini mấy chân sĩ còn chút hi mấy chân sĩ còn chút hi wa ví dụ phụ huynh semua punya toleransi wa cái chimnya kesalahan yang dah untuk lebih menjatuhkan lebih mengejas lebih memfonis chimnya kayak kesalahan yang ini tapi bersyukur juga dah contoh dia pengai cái lời chim ngay những sai như thế sau đó bên ấp chiếu hay rồi nhưng mà ngay khi đó ngay juga si dầu còn lượng bán hình chỉ đồ rasa begitu berdosa yang mana nhưng bersalah tetap juga tapi ngay ba me còn là mất khai suy từ gì đâu sai yang này tapi như xiong hỷ jin sang là chơi xiong hỷ jin mà nhìn bởi you trong khi này nhận jin mà bởi còn chút giống ngay khéo phá đấy tentu you tak nhận jin này yang sang kita sangat me bersikap kooperatif ataupun netral yang dah kita khi contoh sim kita cem tonton theo yang kita hanya chim chỉ cái trò chùa yang dah biết bagi ngày ba ngày cái đó ba trên phố bữa ngày bữa cô chiêu liều vậy đi bữa ngày thiểu chiêu liều cái thiểu chiêu rồi từ kinh vui nhiệt ba ngày chiều có lẽ bi ba chỉ nhiêu thầu đâu có lẽ bi chỉ nhiêu thầu liều đó jadi sebenarnya trong cái puja kan cimu kan song alip ya ngay juga ngay tiga akun mah memang nanti cingkiu cuma ngay ba ngay masak bodoh dah masak bodoh jadi liệu quan hình kawan nào sang kêu sao cái nửa chỉ cái xin sầu cầu yang này cái nửa chỉ cái xin sầu cầu lấy còn kia kỹ sư cái nhận dinh kỹ cái nhận dinh kỹ cái ganjaran kỹ cái sebab kỹ cái akibat juga cái tabur juga cái tuai như thông xin mà si mungkin những ngày mà cái tiểu game mà mau lian kung fu à mau lo gì men mau lo ngồi những ngày mà cái mungkin những ngày mà cái tiểu game đâu yang ini tapi kita usahakan nanti kita usahakan ba ngay suba khẩm có gitu sao liệu yang ini có ngay sima bị cái thầy hỏi ba yêu cầu phạt đều yêu cầu chim đều rồi ngay bên nấu gitu sao cái trường ăn tôi chỉ một gì chuyển đó với những cái blog gitu rồi đó kita usaha kalau chuyển đó lại lấy blog kiểu như này chuyển nhìn vui chuyển đó blog kiểu như Sony Hoang juga chuyển đó blog kiểu như Cimu juga cinta pun juga blokir head yang mana dah. Tapi tomaikin pun cimu haneu songai lip yang mana.
Jadi Ali dit ngai mi kong tai do jika an kiang an boy an lihai. Sebetulnya dia saya jikai cobaan cobaan jikai lompatan ada. Jikai lompatan ni pun si thiau go hi mo yang. So ngai kong ngai kau lihat cái FB ngai. Mỗi gì chặt nhìn pun ngai blok hết. Mỗi du nhìn pun ngai blok hết. Sebui nhiên hiểu biển chặt nhìn kia lâu mày không xí không hả? Lâu cái chín chắn chơi nhá, chín chắn chơi như thế chín chắn chơi các bạn. Cái chín chắn chơi đó, kia mang shit ở số một khung này hả? Kia mang shit ở xin một khung này hả? Ăn tô lỗ phù ở shit gì, xả dài tiếng gì hả? Chịu lấy hả? Chứ mấy cái shit số một khung hả? Cái shit xin một khung mà cái hắn ấy kinh cũng đi cái tôi cái tà hấp. Các cậu đồ dịch千开con này千用con à. Jadi ngay siang hi Cina lah kau lihat FB dah. Karena jika kan selagi jika tu jejak manusiawinya, jika makhluk hidup, jika jejak perasaan ada, jika jejak pikiran, jika jejak tùy mũ chú, lượng chặt nhị khung. Như chỉ chặt nổ xí xiong pháp như sim đây gọi là. Jadi ngay kan sen kin ko ke tungku yang ngay anggap ngay kin ko ke tungku senan. Semua ada sebagian dari manusia itu dia awalnya dia harus menjalani sebuah penderitaan. Perjalanan penderitaan itu. Kemudian harinya dia akan menginjak kayak kata-kata bahagia yang ada. Ayo dia nhìn sen khai lộ. Chứ mấy kita ở cái thùng củ. Như nhìn cái nào cái sen khai lộ. Chứ mấy kita thùng củ. Như tôi nhìn cái sen tận thùng củ. Hà nhị bay kia tận khai lộ yang. Sikaba me chongak for chứ mấy mày còn ghi la các bạn nè. Sikaba jikin jika ali di tanam ini na yang na. Jika ali tanam ini, jika ali tabo ini, jika me chong gak for si he gak for si mai cái cầm quang à, mai cái cầm quang, mai cái cầm post à, mai cái cầm này cặp chiếu lộ hiểu à, xăm chiếu liệu hấp lâu thấp sợi yang đó, gak for đó, nhìn mà nào thành cái gì đó dạ mai chụt bật đòn kim à, gak for đó ngay tụi mình mới còn ghê à, tụi mình mới còn ghê, tụi mình sẽ cái mẹ ya. Jika lepas hiểu tùy cái như bật không mà mana du nhìn tùy presiden ya kawan ya. Jika du yang siang du nhìn hiểu tùy presiden nó mau nhìn hiểu tùy presiden là yang ada các presiden còn á mẹ như còn bé còn chế mẹ chế dâm như phụt sú ha hamo ngay kan biasa lah yang ada kawan. Jika tu karena jika ilmu kita ini ya, jika cái ilmu hok cure dah untuk mempelajari dan juga mengenal lebih dalamnya. Trong các pho dia cái Q aja ngay chờ 20-30 trả cái Q yung tim mày Q ăn đó, yung tim mày Q ăn đó, tapi cái lượng bao miệng đi yêu nãy hi bún gi mò vậy nè, cái lượng bao miệng đó, cái lượng bao miệng chính đi tập hi bún gi mò vậy nè, jadi ngay si kỳ liệu gì si còn đó, ngay kan mày secara langsung yang dah ngay si ngay mày langsung yang hin
langsung spontanitas yang ada. Ngai sih ba ngai sen kibun gi ya, jadi namanya Người sang nggak cici kan tentunya ya mungkin ngai kan bởi siang hạt di bao mì ha mungkin jadi jika tu hamdo di si kong to lượng bánh hay rasa iba chơi cổ chi lượng yang đó jika chơi lý thuyết hồ đồ FB như cái hồ đồ đó jika như hồ numpang lewat teman yang ada lewat teman. Cuman sang jika kiang do dah jika tập ngồi chun pen taun saya ba pen bopit chun yang mana. Coba kamu ucapkan lagu Imlek meh. Nhớ lẽ như mình đó ngay chín hu mình mà. Xiang chín như nắn tôi dùng chín mà, như chín hu miệng, như chín lò bài đó, như chín nhìn vui đâu à, nếu chín dàn lúng đâu à, nếu số đó tâm thủy như nè, xiang chín như tâm thủy như trong xin luôn à, xiang chín như tâm thủy như nè, dính với đồ như vừa lấy cây kiểu nhị tung chín đó kiểu nhị tung chín này đó gitu bong pai gitu mendirikan jadi kerajaan ada mendirikan jadi kerajaan kia cây kerajaan đó kia hamlia cây nhìn min so bun chính phủ yang mana bahkan naik kerja paksa yang bahkan naik kerja paksa. Jadi dia kan dinasti Qing cái gì hiểu đó, dinasti Qin đó, hong cái bản lý Chong Shang này đó, cái bản lý Chong Shang đó, cái miền kêu người đó, cái bản lý Chong Shang khi dịch bản lý, pun cái pen hết ship bản lý, pun cái pen hết cái tô lý hiểu ngay đủ, nanti cái tô lý nè. Sipatli itu masalah. Sipatli ngay dong tidak masalah kawan ya. Jadi ini kan dinasti Qing ya, cái Thái Phong Ti ya, cái Thái Phong Ti si An Phasa nhìn, An Puji nhìn. Jadi Ki House dengan kia kekuasaan, mengpaikan An to itu Qin Chong kia pada, dia han mang kong to, dia ketka mang dat si pento kerajaan ah. Ketika mang dat si pento kerajaan cái chi si heo đó, dia bajak laut juga cinta. Lihat cái ham to li teu nhìn min dah, cái bentuk kelompok juga dah, Hoji Chong nhìn này mana, Hoji Chong nhìn dah, ada se ham to mangju demokrasi dah, mangju demokrasi, Chong lihat kan ju demokrasi dia orang dah. Cái gì hiểu đó như thế cái bụi cái cắt nó sang chín như nào đó sang chín như cái ấy bụi cái cắt đó tí mà dùng sạc phơi dùng nổ mì thì các bông phải cho các bản lý trong sang si ăn tại anh cái đồng si cái dùng tí mày này phơi thì cặp này sao rồi đó sao cái gì mua dùng cement mà mau dùng cement nanti dùng mày nung si pen lem pen hay là yang đó. Jadi dùng lấy cái gì si còn đồ alam mày nung si na mang dùng cement si à. Jadi cái bụi cái mày ó, cái bụi cái gì xíu chọn chắn này hả? Bởi chọn chắn, bố mày chung phong mang chưa? Bố mày chung phong mang ăn to đó, bố mày chung phong mang ăn to. Cái gì sih dùng xả chén đấy tặng coi xả ha yang mana. Jadi kita sabar. Akhirnya makanya kita juga cak lung yang đó. Jadi kita dùng cái lung ấy đi cái xả chén dùng cái chung hít lem đó yang mana. Gì sih còn đỏ. Jadi lihat cái chỗ lihat bản lý trong sáng này đó.所以这个
相亲人有吹啊，太吹啊，太吹因為kita mengikis cái karma buruk yang ini. Nếu mình thấy cái chuyện gì thì cái nanti nak cái song thiên nanti này ha. Nhưng mà khi cocok pemimpin bang baik ba mengerjakan dia kayak dinasti dia kayak dinasti Chin dia, ki mendirikan dia kayak benteng raksasa dia, cui pujiin cekio. Jadi dia yang Chin ba heran, bagi kan heran. Cho ngay sẽ thật phun to ti nhìn mà, ngay thật phun ấy to ti nhìn ra, sehingga ba ngay hiểu sadar diri nhìn, ngay thật phun ấy to ti nhìn ba. Nah, rajanya si Huang, memang sih rajanya on si Huang ya, on si Huang. Như thế cái bản lý trong sang kỳ tô chặt mèo kỳ tô chặt ya rajanya On Si Huang. Jadi ngay còn cái thằng đó dia cái bản lý trong sang dia như đi phải liệu yêu kỳ tổ mồi như con cái thông nhân phiền bóng bảy thông nhân phiền cái chung kết gì mới hả nhà dịch khai vào chung kết gì xin to à lâu li chỉ cái li dạ si cái li Mantan dia chẳng cái li play ôn sa mèo hầm đồ sayung hang tu ôn sa soha đu cô liều mèo cô liều teriak cô liều pranu sentiba yang dia kita sama Chen Pu ba juga benteng ah raja dinasti Chin Si Huang, raja dinasti Chin. Jadi kita juga cuy kejam lagi pemimpin, kita cocok pemimpin dah. Makanya nggak beti dah. Dia sika ti đâu à? Hay còn sika hiểu tô ti đâu đó juga anho à? Ni thật pun tô ti juga emo. Hay ni ti đâu dia ni hiểu sadarinya kesalahan. Oh berarti ba lihat ke hukuman, dia juga ke dasar, ke hukuman itu dari langit. Hukuman itu sebuah hukuman itu dari sang pencipta alam yang dari sang maha kuasa yang Jadi saya首先講盡cái Chin Si Phong shit pimpin tuh cái chúng lihat kan cái YouTube kan ada yang share tuh. Cái YouTube kan yang share mày yang hendak. Share đồ mày yang hendak. Tapi 2,700nhân chung kết của những số tụi mình yang share. Khi mình trong cái YouTube yang karena ki mungkin ba cái fanboy au chuẩn dia cái kết ni atau kungfu yang dia udah berbeda leo dah. Jika tu aledit you sang perselisihan đâu à? Lấy chi you còn đồ cái gì ấy giảng lỗ thay hỏi ba, các bạn lý trong sang gì giảng lỗ thay hỏi ba, chứ you chả lấy hàm đồ lấy miệng kêu người đó thì chim cái lỗ cung à, cái lỗ cung này juga nanti mày miếng nhưng mà cái gì đâu, cái gì ăn kiểu à, hay còn cái hắn hay còn cái mới sẽ ăn kiểu gì ngay hắn hiểu môn hả? Nhưng mà lấy miệng kêu người đó lấy miệng kêu thì chim cái lỗ cung à, chim cái lỗ cung lấy cái miệng kêu đó ví dụ đã xem nhìn của đó, lấy miệng kêu như đã xem nhìn của đó, các phong tì ba cũng như lỗ cung gì vậy? Jadi kipun kita di hakiau dah, sifat liu ada. Jadi kita cái hỏi tuổi để thon hạt kan, ở lọ hỏi để thon sifat li thon ở bản li trong sáng.
các anh mời phun miền ơi bên gì còn đâu ti bùi thịt thì khiêu bay có hai điều đi còn ti này bằng bót ăn thôi không đó sebenarnya ngay xin nhận họ đi đâu sao gitu sao ba tụi mày chỉ có bởi du còn thì các lia lia bơi dùng hình đó tí mày bảo lặn thung lặn thiệt đâu hả xì xa lặn cày đâu dùng hình đó các ba dalam arti ba ngay ba ăn hẹn cả lỗ nhiên liệu như nào đó điên tí mày chụp lòng con liệu kịch chủ khách sẵn nhìn đâu các lia lia dùng đó tô kiến chủ một sáu kiến nhìn dân đâu dùng hình đó vấn đề ngay chính tô lý đâu dùng hình này bây giờ ngay ăn hẹn đó ngay hẹn thằng lỗ nhiên còn à mới nghe chính nhân thằng cái lỗ nhiên còn bây giờ người đó nhưng mà cái còn chú này với ba ngay thằng mua mày phun miến là bên ngay chiều ăn sân chỉ không cái chi chiều chỉ các bạn hắn ăn sẻ không nè là bên ly hải như chim nhau lỗ nhiên như mà có yêu ly lỗ nhiên ly hạ cái lỗ nhiên nhau hết như bây hàm ghi còn các hàm ghi untuk ti lý đâu đúng thế lý à ba lý à nhìn ba udah anto naik dilupakan udah anto naik dilupakan long apa arti San Kiều Dông sebenarnya kisi juga jisi wa juga jisi dah còn thì lihat cái xin kawan này mà cuman apa mau mai kita đâu hay còn untuk cái hay chắc trong cái YouTube lấy con chi San Kiều Dông à đó hay như con cái lỗ của ta đó cái lỗ của ta đó hay còn dư tao cái con bơi xã họ dư tao cái chính trong cái lỗ thông nhân vụ thì xem dư à San Kiều Dông này được rồi ngày ba chuyện này thì ta cái tin ta cái mèo cái cháp phiang hàng à lọ bông bảy lỗ thông san nhân này vụ đó mấy chả cái cột lút bạc cũng ngay juga jiwa liang palangnya nih bu kamu phải lột thông san như này bu dah tapi các sĩ giờ này còn nè các bông phải các lột thông san như được chuyển phải à cái gọi thằng lột thông san như bao nhiêu một cái còn các lột thông san như bông phải chuyển phải à số gì ngày ti ba thông nhân ăn phải à rồi mấy ngày bảy tí thì thông nhân phải ngày mấy còn gì đâu sao các bạn bông phải lỗ thông san nhìn nếu ăn phải à như là cái bù xin những dịch tiệm này nó kia sửa bạc cùng bạc sỏi sửa bạc nhị sỏi đấy cái pan lỗ thông san nhìn sẽ chỉnh phải à cái chung kết đi bị được chung kết nhìn tu han mua mày ở xin nhìn cái chợ cô li loi như nè các tập chân phu đồ Thái Lan gửi theo Thái Man như nè thế cái chỉ cũng theo đó si chân phu Thái Lan gửi theo à man như nè cái chợ cô li loi à dư tao juga hay hỏi như thế vậy mà đó thông san nhìn sẽ ăn phải hơn một cậu ngay mê nấu thông nhìn mà ngay còn lý gì với ngay mê nấu thông nhìn mà ta biết thông nhìn mà mày mang ăn phải bông phải đó thế chỉ cái chỉ cũng theo chỉ cái chỉ xuân và tâm cái chuối à các mê nhìn bổ siêu à các mê nhìn bổ siêu à ngay còn lý gì với ba mungkin ba cũng sependapat tidak sependapat dengan kalian katian pojina menyin posiwa
mà nó ngay mô may cầm lý còn hà loi ngay mô may cầm ali dit ebili cintai kong boy dah ni kong dari Soekarno ya Soekarno kong ahe Soekarno koleo Soeharto dah koleo B.J. Habibie ya B.J. Habibie ko Gus Dur ya Gus Dur kan Abdul Rahman Wahid ko Megawati ko Susilo Bambang Yudhoyono ya ko leo Susilo Bambang Yudhoyono ko leo dah bây giờ là ko leo lihat kayak Jokowi dah Jokowi ko leo lihat kayak Prabowo dah kita sigi bang di chiu你相信嘛？我第幾個世紀啊？我啲他們啊，呢啲係講untuk呢講呢，cái時代吧，cái時代untuk呢sejarah時代yang tan開嚟樣呢，我kan tahu sejarah講，tapi係講untuk lấy membangun jejak hak như này đó. Bây giờ Tổng thống đó, chắc các phụ mụ Tổng thống à, các Abdul Rahman Wahid à, Gus Dur à, kiang hiểu còn đồ cái xiang bông như nào, kiang hiểu còn đồ cái xiang bông như nào, cái chỉ hiểu đó chỉ cái yêu bằng thùng, yêu tham si, yêu thu thông su liệu à, cái chỉ hiểu đó, chỉ cái đó dibebaskan à, chỉ cái đó biến jejak WNI liệu à. Ini Tổng thống sẽ ăn hổ đâu à? Nhưng mà con cái phụ mụ à, tetapi như anh nhắm chọn cái hỗ trợ à, như con đấy Tổng thống mà mấy masalah như con cái yêu buồn gì cả mau buồn gì đó, tetapi như anh con kia cái latar belakang kia cái kebaikan,最好Tổng thống à đó, Sheikh Abdul Rahman Wahid à, ngay cũng nhớ sao thằng nào, 最好Tổng thống à, bagi untuk segala hak kalian à, sehingga hak kalian đó, chẳng hiểu biên dịch chặt WNI à. Mỗi bài chỉ có các hành WNA Pak Mo siu kan WNA jadi mỗi bài chỉ cái KTP silau ka paspor yang Thai Chong à juga cap Pancasila đó warga negara asing à như vậy chỉ cái Liban kan dari ke partai komunis lainnya kicap chỉ cái dari ke partai komunis lainnya như IT ra kalau như IT như một ngày như IT đó như một ngày à dari ke PGRS itu yang ini dah sehingga dia kayak Gus Dur colok ya dah Abdul Rahman Wahid dah cái colok ya dah cái thong như này dah cái chỉ hiểu chứ hiểu chăm si ba hiểu nhang liu mà makanya mà như tao sang đi sejarah như mà như ông tổ ngày à nhớ sao hay có pun những cái kim hết ba như juga ba mimpin mày pun chính phủ kim hết ba như juga hiểu mimpin mày như pun dia chính phủ kim hết rồi đó như juga hiểu mimpin mày karena ngay kan gì như ai cả lý cho này đó như ai mấy dịch lượng tụt chịu cái cho này còn thiên con đó ngay tu hành bổn sĩ còn như thằng à dari cái chronologis siang thông ở bên thông ở lại đó ngay tu hành tì như thằng kéo xa còn tu trên phụ mua bụi tì ngay còn đặc biệt trên phụ dưới cái xả xì à cái lỗi nhân hành sang à ngay tu hành tì à ngay tu hành tì à các cô chú nhìn kêu hỉ thì cái lẽ nhìn mang to à cô chú nhìn đó kêu hỉ thì cái lẽ hạ nhìn nó xỉn to à cái termasuk ngelopo kan melati pak sebenarnya ngelopo sih melati pak kayak ngomongin thằng ngelopo pak melati jadi dia taliak li dia dah hap dia saya teriak
các bà lẽ đi đó bố phải ngã lỗ phố cái cũng mà chính trong thong san nhìn như mấy đi thong san nhìn này đó chỉ có thong nhìn nọ đó chứ thong nhìn nọ đó anh đánh găng cái khổ gì kiểu một cái chân thong thì mày chó đâu đó cái khổ gì冬天này đi điểm lượng xăm kỳ hương như thế nào tôi chú các bạn ngay còn sáng tết sáu cầu bay lại à cái khổ gì冬天này điểm xăm lượng xăm kỳ hương như thế nào đó cái chẳng đi điểm cái chẳng đó chẳng mày đông phong西风南风北风đi mày đông xuyên đó đó mang đi cái bác chẳng mày đông xuyên như thế nào như bác mang đi tapi ba cái ví dụ chả xin chỉ khéo không xin chỉ khéo đó xin chỉ khéo ba khéo mệt rồi cái những cái shit đều hỏi không ạ shit đều hỏi đó shit rồi những hỏi cái những cái bún cái mốc bảy chỉ cái lấy nhìn chỉ bún cái ăn những cái nhìn mà ăn chun trùng cái nhìn không ăn chun trùng cái nhìn như còn cái la lai đi tao bây giờ thong nhìn thì phong đó đi lên ngay mai lên này đó chén phù thong như này đi đằng địa biển đó đó tao si ba lê tầm bằng ba lê đó xin đó thong nhìn thì phong cái thía chẳng ai xịt còn có cái bạc cũng ai vậy đó cái bạc cũng mua nhìn sòng hướng đó ngay thì sòng hướng gì thế chun chặt thu theo tuần à lấy thong nhìn ba mày mang ăn thì hỏi nhìn mong bảy muốn bài thong như gì thì hỏi một cậu cho bạn kia ba đi hỏi đó đấy cái đi hỏi đó ấy memperbudak như nào yang đó cái mày ngáp hay uốn sai kan cái sỏi kiểu ship sai giang xiết sỏi kiểu ship sai giang xiết cái kan ship thân lấy thong nhìn rõ ngã liệt này rùa đó chứ cái hầm trồng lên này nhìn mà trồng lên này nhìn tao cái này cái hành sang à tao cái này cái hành sang cũng như untuk xong chèo phun theo cái chi chèo đó cái tu tí à như đi kiểu sao cái ship bật kiểu sao à rồi ngay lên cái địa phố đó motor chọn à địa thong nhìn motor chọn à ngay hết lên này đó thong nhìn motor chọn à mungkin cái thong nhìn thế ngay bà cái gì ở đâu đó phân chuột cổ sẽ thế ngay bà phân tôi chọn đi lời à cái thong như này đó xét ngay bà xì ở đó phân chuột cổ xẻo đó phân tôi chọn đi lời à jadi cái chỉ xẻo liệu ship lăng như này chỉ xẻo đó cái liệu ship lăng như này chỉ xẻo kan ngay kan pas ship lăng yang chuột xẻ yang này jadi mày heran yang đó tao kiến bui gì ba ngay nhì ship lăng xẻ tôi chọn lời li yang đó ngay kiểm chọn ngắn này lời à để ba hầm ổ dịch chả hầm ổ như thế còn mày không liệt thiên on phai liều giống như nào thiên on phai liều ngay ba tèo bây giờ không à tèo bây ngay bây hết đó ngay bây tít mấy đồ thì phong ngay câu đồ mày xá tèo kinh vui như ba nhìn gắn xỉ này hình cái nhũ xin xịt cái phun mô xỉ à nhìn ba trên phu ba xỉ đều chút xe xỉ đều phân chút xe bởi biến phân nhìn bởi biến mặn tù la bởi biến mày đúng xí ba chỉ các mang tí xỉ giống mình đó jadi ba ngay sang ngay sòng chín ba mungkin ba mong phải ba lấy ngắt thị phong đó giống thế nào mong phải đó ngay sòng chín mong phải mungkin lấy ngắt thị phong đó giống thế nào là ngay chiều chuyển nhiêu thao đâu lý hết rồi giống thế nào cho bạn chỉ các ba mong kỳ đó chỉ các ứng hiểu kịp chỉ các bạn ứng hiểu nút tổ mong phải xí nào giống thế nào ni mau kau salah bah kawan le si you jika lihai sang thung ada you terkait to tentang jika masa lampau yang belum kita berinkarnasi ya sih ada jika reinkarnasi sih kong si do fan chut se si nhìn kan cái nhũ xin siết cái phun si mo si cái phun si fan chut se ni ba cái phun này chut se ni cái này chut se ni ba jadi cái gì ba cô tít cái chút xe của tôi à cái chút xe của tôi à cái nông ní chầu bằng dũa bởi biến nhiên nó nông ní chầu bằng lý tới chú kiểu dũa bởi biến nhiên nó như sống xin nó à hay cái gin của cái khay chăn thúng như thiệu cổ đó cái vậy lính của cái khay bật cổ luôn à cái khay bật cổ luôn như hay còn như sắm cái khói đó
Như sắm kinh khơi như tiêu ngọ cái chặt chẳng đó. Như bác mong hồ xuất sẽ. Tapi hay cái bùn xì chéo ra đó, cái bùn xì chéo ra đó, mới chéo hót hay đó. Cái hắn hiểu khỏi biến nhiên à. Thổ mạng á, khỏi biến nhiên,你相信我。thổ mạng à, nông ni thổ mạng á, khỏi biến nhiên à. Cái vậy chăn thùng à đó, như chăn thùng cái linh, hay còn cái linh xì đó, cái bác mang hiểu biến nhiên à. Ngay chuyện tốt thụ lên用树啊，那种古盖树吧，ngay chuyện tốt ngay chuyện nhân thụ. Ngay chuyện nhân thụ, ngay chuyện tốt ấy đi. Jadi teu kin bunyi ai sigen ada. Ngay chuyện đó di dunia ini tidak perlu yang harus saya hakimi, tidak ada yang perlu harus saya benci, tidak ada yang harus saya salahi ya yang ada. Ngay ứng sĩ giàu cũng con nhân cái chỗ chỗ. Ngay ứng sĩ giàu còn đó lấy bút nắp nhân, nhưng mà ngay ba đi đồ ngay cái asa liều à. Ngay đi đồ ba ngay bắt đi bị kéo sa ba ngay yêu cô giống cái bao. Cô phun min liệu nhở, nhưng một con ngay xích chịu bà con. Sao ngay cả ngáp ba còn bơi đó, ngáp ba. Chứ hắn mình nó ngay còn không bơi được. Chứ mình nó ngay muốn cái ngay cái bút bằng ngay tay ăn hiu người nhìn. Tay lượng ngay thầu nạp tay cũng đi được mình. Cái đi sai mèo. Đi từng cỏ rạ đó, như là tại đó. Ta biết ngay mấy còn không bơi mà. Chỉ xin nó ngay ba tay không hết rồi. Ta biết ngay mấy tay không hết. Với cái sự dạng ngay tay tổ đầu kia này đó. Ngay hiểu tí gì chả sang thùng. Ngay cái này sống, ngay cái này mà cái ngay chuyện nhân họ. Ngay chuyện nhân khón, ngay chuyện nhân họ, ngay chuyện nhân ngắn kiểu rồi nè. Sự sống của nhau ngay tí lệ cái ạc tì cái hiểu ban đầu ban hiện. Cái ban ngay mua mày cầm phòng chút lời không hiện. Ngay mua mày cầm phòng chút lời à. Như những sự đó cái phải lấy sự nhau lấy nhau. Như thế như những sự đó cái phải lấy sự lấy nhau. Như những sự đó chiêu hiện sống chẳng này không. Cái gì mà nó chán phụ cái nhân viên mà các bạn. Như những sự đó cái chuyện ăn lót sự à. Cái miệng sọ ba, liếm miệng sọ ba, cái thiên ăn phải liền hổ liều. Nhìn cái miệng sọ đó, nhìn cái miệng sọ ba, cái thiên ăn phải liền hổ liều. Nhìn đi最好是nhìn mà nhìn mà như thế các bạn. Xét cái nhìn gì đó, ông sĩ ở này kiểu gì? Cái bạn hàng à, sang à chỉ cái chỉ đồ giống như thế, chỉ cái chỉ đồ mua hết đồ gì chạy nhìn, ya chỉ cái bị chỉ đồ bị cầm thùng đồ sim, bị kịch sim, yang xét cái nhìn gì ba, ông sĩ ở này kiểu gì, mua này kiểu gì đâu, như kiểu gì ba juga kiểu gì cũng chọn. Sĩ đồ kia hiểu hàng khơi kiểu giống như thế. Cái nhìn sĩ cái chuyên gia phun thả, nhìn sĩ chuyên gia phun thả đó. Cái nhìn sĩ như đi最好sĩ mày liệu mình sĩ đó. Cái chuyện phò này đó, chuyện phò cái pan nó xíu con đại đó, cái hy vọng ở đâu đó. Thì mình còn chiêu chai cái phần juga mới tổ hết đó, cái 最好sĩ như nào, 最好sĩ như nào, cái sĩ cái đại liệu à. Có cái nhìn cái水母用水洗的，有的人跟讲不分啥，人摸阿拉山的景有洗的，什么呢？cái時間咪mang tài liệu用啊，cái時間tài liệu à, ngay con chỉ chặt lò bạc mê à, lò bạc mê khiên cái son đó khiên cái phô đó. Chỉ ban thâu chiêu hạ ban thâu chiêu hạ 30 puja đó chỉ có ai pan phòn 80 lăng sợi có ai pan phòn cái cho cái nhân chỉ tên này cho nhân chỉ tên này đó chỉ biết được kẻ hiểu chú nhua
cái kẻ hẻo phấn đó chỉ chọn cái pan đó cái biếng cái kiểu bì gì cái biếng cái kiểu bì đó cái xuân chính sai gì đâu cái xuân chính sai gì đâu cái xuân mang đi cái gì đó mang đi đó kiểu sao xong cái水木là mang đi cái gì đâu cái pan đó kiểu sao mà cái công chịu gì đó cái liệt nhân mà最好是nhân啦ngay上落cái đầu mắt最好是nhân nhân bùi đó đó bữa cái sòng thiên là bún cái chạm miền liền đó chạm miền liền đó kiếm về cho ngõ cuối à kiếm về cho cái chạm ngõ cuối thì gì đó kiếm về cho chạm ngõ cuối cái đó yêu hiểu xích đồ ly xăm xích bu dài cây cháu có lẽ đó cái gì đó kiếm về trong chiêu hi về trong tuần hi à hay nhìn cái gì hay còn hồ gì nhìn cái pan mà mới tổ hay đó hay cái tổ hay đây cái pan tổ điện hay gì đó mà đi cái gì đó mà hành mỏ cái bên chỉ theo phải cái hồ cái gì đó mua nhìn đi chứ đâu nhìn cái gì đó cái bề lấy gì à nhớ đâu nhìn bề lấy nhau cái chơi yêu chít ọ đó cái mua bún gì đó cái chơi liệt dùng chân đi chỉ gì hẻo đó yêu đâu cái chuyện nạn đó ở thôn cái gì ở thèm cái gì都很难啊xích kín cái phun mà một trong nhũ xin nhiều cái phun mà một trong nhũ xin nhiều cái phun này một trong nhũ xin nhiều tapi lia cái chun trong tổ cái gì đó trong tổ gì đó chơi cái sim chung à đó cái对应出也变应下用的啊你这下么全辛苦死人了em係個對應嘅，個全辛苦事，跟住吹呢世界把叫提出現啦。你相信你講乜嘢講？你覺得人家事啊事啊，當然買人嘅看到嘅事了咧。你都人事到佢咪來起來鳥啊？咪來起來鳥啦！把那個人上個分表現嚟啦，分表現嚟啦。cái phun biểu hiện mà nhìn hắn yêu hiểu, cái phun biểu hiện chỉ nhìn hắn yêu hiểu,基本你識話幾多歲出去幾多歲了，ông阿姊如果被蝕，7、8歲ยัง學行如果被蝕，冇ยัง哥如果被蝕，舊時要就分配要四貨，佢如果被蝕的話，過了。mấy tân chẳng lộ nhìn mấy xiết và lộ nhìn sang là xiết xin trong miệng mà như đâu lộ nhìn sang là chỉ có mong họcคนnhìn cả đâu cái lộ nhìn ra cái chỉ chặt lộ nhìn mang có cái vệ sinh gì vậy chỉ có hiểu sang nhìn sao vệ sinh gì chứ你相信嗎như bữa ngay con cái giày pha đó ngay con cái giày ngay ngắn kiểu cái giày đó cái dịch theo giày sủa tôi lấy bật pha đó đó thì lưu liên pha vậy nè cái lưu liên phá chỉnh tiệt cái tiêu lưu liên gì vậy thế nào vậy tiêu lưu liên gì đó mà đi cái lưu liên phá đó lâu những cái lẩu thay dùng nè lâu những cái lẩu thay dùng nè mà đi cái lưu liên gì vậy thế nào vậy đó cái lưu liên gì vậy thế nào vậy cái sự gì cho à chút kẻ sợi cái bị xì đầu những cái nhìn thế dùng hình nhìn này đó sẽ dùng hình vậy cái mẹ mang con cô lội dây về sân tiệt à con mang con cô lội dây về sân tiệt à như con cái lội dây kêu thầy cứu người đó mungkin mà như cái nùn dây cái về tiệt hát lời đâu ạ nùn dây về tiệt hát lời đâu cái lội dây bác xin cứu bằng tiệt nhỉ cái lội dây cái nùn dây bác tiệt này tiệt chiêu à nùn dây đó nùn này dây đó cái tiệt chiếu dây phá juga bị tiệt dây chỉ juga bị tiệt dây cả lọ juga bị tiệt phá phi dây juga bị tiệt lọ dây juga bị tiệt giống này đó tapi mang còn cô ba lấy lội ba phải xem tiệt hát lại giống sang cái như còn cái tu lâu du lấy bằng áo cả cái lấy cái hidu bắn si ăn du giống vậy họ bảo nhớ sao cái món ăn kiểu tại bên ngày cái du ăn kiểu giống nào một con ngày du ăn kiểu vậy nè ngay giờ sang ngay chỉ nênคนđi đâu liếc cái
lấy cái alam semesta đó, lấy cái alam semesta đó, ngay hắn này ngăn kiểu, vẫn nhìn này sang thùng rồi đó, sebenarnya yang đó, như ba ứng sĩ giàu tại ở với ngay son đến nhìn này đúng xí đó, cái truy kiểu shit liệu mà lăng nhiệt yang, shit liệu mà lăng nhiệt, cả lâu cái hiểu tèo, như tôi nhìn ba hanya pak nhiệt cái đồ mồ hôi đâu. Như tôi nhìn lượng 300 nhiệt gì mồ đâu, như tôi 400 nhiệt, như tôi 1,000 nhiệt, như tôi 2,000 nhiệt, như tôi 3,000 nhiệt yang dah. Ini juga boleh mồ. Jadi dia kisah umpamakan lo kayak jai su yang, dia jai su tak phá bởi tiệt, jai chỉ bởi tiệt, jai cả lộ bởi tiệt, phá phi jai bởi tiệt, lộ jai juga bởi tiệt yang dah. Lộ jai tao cái gì cái nào, tapi như phu phun lộ jai đó. Các chọn hàng đi cái tiệt hàng đi kiểu to các lộ dây hàng tiệt là như con gì chỗ anh nhớ sao ba ăn sầu ngắn kiểu đó dưới bữa ngày sẽ ngày nhâm dậy nhìn đó ngày ti à ngay trên tận các lộ dây tiệt tụi mấy các lộ dây bị một tiệt các lộ dây tôi bị một tiệt để không đó bây giờ tụi mấy các liếc cái tính các chủ đồ một ngâu gì cái như này cái dây cả lộ đó tiêu chạy đó kêu chắc cái lụt chưa lấy cái thứ hai dịt này tiệt chưa mà đi ba heo xăng như này đó juga bị diệt lấy cái xoay xì đó là xoay xì đó lấy cái xoay xì á sebenarnya ba cái lấy cái tumbuhan aja cái thiên on phải lý điều nhí hiểu bên lỗ dây đúng bên lỗ dây nhí hiểu hanya chặt nùn dây đó hiểu bên lỗ dây đúng hiểu bên nhí chặt nùn dây tiệt hai lấy đó nhí hiểu bên chặt lỗ dây đó chứ hiểu bên lỗ dây rồi như thế nào như ba sang đồ liệt世界上啊，sang đồ liệt世界上，實際cái實際đó，已經ba nên như chỉ tahu lewat untuk bunyi mungkin bunyi tak yang mana. Jadi sangat sekarang ngay mengamati cái alam mengamati an kiểu lewat. Mengamati lihat kayak kehidupan ada. Tapi hay còn như cả kita sao có mungkin kita sang sống xin, cho nhìn sống xin ada. Tapi ngay cái pengamatan đó, tôi nghĩ là sang thủ đang ngay còn chưa ăn to liệu, ngay nhiều ăn to liệu. Cái nhìn cái bị tật phiền đó, bây giờ khổ chung ngày hôm nay ăn khổ đó mai sang là dư nhìn cái cho hỉ dư yang hình đó mai chính cái cầm gì ở chiều chỉ tết tổ lui hiểu rõ cái khen cái dùng cái nổ xì rõ đó dùng cái nổ xì rõ dùng cái nhìn cái lấy chọn lấy buôn gì vậy này đó, có liệu như thế nhìn cho chút đấy đó, heo bằng chít ỏi đó, ngay còn đó cái nhìn ba ăn mình rỉ ta cái gì à, ngay còn cái gì ba ăn mình rỉ ta, ngay còn gọi đó, lấy ngay ba mấy con lấy chịu truy bao vậy đó các bạn. Khi hiểu bằng tật lối sinh cả đó, khi ăn mình rời ta cái gì à, trên trong hay mình rời ta, ngay mấy con phiền như thế à, cái phiền mà cái lối đi lối à, cái lối đi lối, có liệu chịu nhân kiểu lại đó, khi mua mấy bún gì hăng, lâu cái nhìn ra ông ăn gì họ dịu bịa như thế nào thì nên cái à như thế à cái hiểu sang cái chỉ hiểu đó cái cho chút cái theo lũ đó ăn tôi hiểu bằng chữ đó các bạn mẹ bún như thế gì sinh nhìn này như thế nào như khổ như hiểu phiền rồi lý do nhìn đó cái hiểu tiệm lý do nhìn tiệm cái tí đó ba như tới nhìn tận ghi cổ đó cái mới chơi gì cái tí ba mới chơi gì
Jadi dia menyin menghakimi ba, thiên menghakimi ya, betul ini cái thiên menghakimi đó. Cái chỉ siêu như chun hồi sinh cái đó từ nhai soi xì tèo đó. Cái đó nhìn ăn tôi nhìn lỗi nhìn juga, misalnya ship đủ sỏi, ship xịt sỏi. Itu hàng đó ăn chẳng ăn hổ, hổ gì thì trộn mỏ cả, hàng song hàng hạ đó. Tapi hay còn nhớ cái nhị chi tèo ấy chứ, cái thiên này. Như tiền cái thiên này bồi gì nào đấy untuk bun nhiều đấy, như ba tuổi rồi đi tới nhìn mình mỏ tuổi rồi đi tới như này rakan mỏ yang đấy gì xí yang đó, nhớ chỉ chết chỉ ọ đó, để xem hàm gì cái ganjaran mà, ganjaran đó, để cái ganjaran đó, mình nhớ một chú mung leo, thêm nhau rồi lòi leo, giao cô đồ thua kéo đồ pi đâu, mai đồng chí ba như tỉnh hết đâu. Để trôi như là ở dưới thiên lý, ở dưới thị lý, trôi như là ở dưới thiên lý thị lý. Như là đó một phần sĩ bồi gì như là cái thiên về bồi gì nè. Như là đó một phần sĩ bồi gì như là. Nhìn mà bồi gì nhìn mà ngay sát để như ba mong cái này bởi lọ một kiện. Ya, ngay cái xiong cả lên. Tapi cái thiên đó, cái thiên sĩ một sợi mũ các bạn. Cái thiên một sợi mũ nằm trong thiên lý ai, cái thiên mà còn như số chút để mày xí chết. Suy diễn ngày tin theo ngày đó đã bị ngày chiêu hàng hình chạy vào ngày chỗ phải mới chỗ mày lưu bún thiên còn nhớ sao còn lưu bún thiên còn thấy giống hình nào để xin tận cái gì chuyện để xin tận những cái gì chuyện cả phò đó chỉ biết cái cung nhân lui chuyện ứng điều to mà cái phiền cái cung nhân mà phiền ở mỗi ly mỗi chiều đều cái món bảy kim si dùng ăn thì trong là món bảy kim dùng ăn thì trong như sao vậy món bảy kim dùng ăn thì trong à nếu anh dạy khó thì chào à kim nếu anh dạy khó bên phần dạy khó hà son gì à cái nhìn hắn juga cái đấy cái nhìn juga hắn là gì đấy đó cái nhìn đó hắn là gì đấy đó.所以幾個嘅堂啊，而家做人嚟啦，即係做人啊，要隻天理啊，要隻體理啊，幾個嘅堂啊啦，但係理見到理見本嘢都叫很幫痛啊，但係硬是又講嘅命咪啥，啊，佢都出係ngay都anggap begini ngapa yang na，做人都要隻天理啊，要體理。sẽ做人冇曉bằngจิตอhiểu bằngจิตอđó mang mặn ba du hồ khó này để đi nhìn là nhìn một phần sĩ bồi nhìn à các thiên bề bồi nhìn à các thiên bề cho出嚟事情hiểu不nhìn lời khó này你相信嗎？các bạn ngay si相信咯係做了佛書如果係咁講人呢係冇karma你係 karma buruk ada你做出嘅壞啦，你得嘅果，你做出嘅好咧，你得嘅果，你得嘅報，你做出唔好咧，你等啥開，你等啥開，你等啥比，你等啥lo yang mana dah. Jadi ba kitchen buka juga ganjaran yang mana. Ni monut tu, nhìn cả nhìn mong sang sewa, nhìn cả nhìn dia cái putaran hanju à. Cái putaran hanju à. Karena jika nhìn mà tiếng đồ dịch điểm chín phơi, jika nhìn mà tiếng đồ dịch điểm lưu水呢。你看cái Sulawesi aja, yang cái咩Sulawesi, Sumatra đó, những cái thiên做出嚟事情，突然間啊，嗰時天做嘅事情啊，各位，嗰時天做嘅事情啊，403人啊，冇睇啦，嗰403人簽到呀，還有唔知幾多少人冇睇啦，你想嘅，嗰天做出嚟事情，你是咩講masalah，cái masalah đó, masalah mấy东西，列天個體個人啊呢，其實有隻keseimbangan啊，有隻keseimbangan啊，sang cái thiên bị觸phát như này đó，
melalui lihat ke TV ya, melalui lihat ke TV wa ando nyindi wa, dia ke thiên Phật xiang ma ni han kon shit ni kon ni indi tet ke thiên Phật xiang man hin na, ke thiên Phật xiang na, ke piong a chiu lo chọn phung loi liao, ke bei piong phổ sau kết ca liao yang na. Ki bởi piong các suy sai loi liao yang mana ke thiên Phật siang ah. Cuma nhìn mah mau maju kesadaran ah. Manusia itu udah murka nya sen mon. Ngai kong bahwa manusia itu sudah murka. Manusia itu sudah murka. Ngai đi cái nhìn jin mà. Ngai đi cái nhìn jin hay thu to ko su ra, ngai thu ko su ra, ngai hiểu kong chút cái jin bốn. Ngay hiểu còn chút kia cây kết ni, ngay hiểu còn chút kia cây hạ cá phá, ngay hiểu còn chút kia cây bahasa Indonesia. Lesi berawal dari jika keserakahan manusia. Lagi jin begitu jika mau stabilitas ada untuk stabilkan dia kayak alam ada. Dan Chen Buba berfungsi ada. Sedangkan ke Allah itu menciptakan manusia itu karena dia melihat manusia itu terserakah sehingga manusia itu ditinggalkan Allah yang mana. Ini siangnya aja tuh. Allah itu awalnya dia bersama manusia. Sehingga dia melihat keserakahan manusia itu yang diciptakan sebagai makhluk hidupnya itu. Pada akhirnya Allah itu meninggalkan manusia. Kenapa? Karena keserakahan manusia. Dia sih nengkang wale, lihat apa? An nengkang ya, an nengkang nungsi wa, an tuh nyenti wa. Dia ngay con ni kai bung bai kai lok kitab ada, ke lok kitab. Kalau kitab sikit nhìn dong dah. Dia bunyi untuk beranak cucu. Dia bunyi menikmati le kayak biji-bijian. Dia bunyi je kayak biji-bijian. Dia bunyi cimsit. Tetapi cimsit ya tidak harus merusak le kayak ekosistem. Hamji kayak ekosistem ada. Ekosistem itu lihat kayak ekosistem sangat penting. Dan makanya sekai ba bởi mặt nhiệt ba mới heran. Sekai bởi mặt nhiệt đó mới heran. Như tôi nhìn thọ đó thăm on lọ liệu. Thăm on lọ. Như tôi nhìn thật phun seraka cái chỉ đồ cái lui. Mai đồng gì khỏi gì chỗ. Tapi giba mau sửa nó cái akibat. Kimo siang cái akibat, bos siang đó cái dampak kayaknya. Chongai kon cái Sumatera dah. Saya ingin keserakahan manusia bah. Keserakahan manusia itu sehingga cái sana dah ya chunto sip enggak san chuno sip aja udah kayak bolong sana, bolong sini, bolong situ. Cái xịn định các bạn. Cái đó Chen Buba bên sawit san bên chiu. Ini sawit mau kok mau cung. Tapi ni ayu jika keseimbangan alam. Ni si itu ba. Ke akar sawit lihat kayak akar pohon alami ada. Mau nyin pun si cocok lihat kayak akar alami. Mau nhìn yêu bún xì cho chút lấy cái akar đó, lấy cái thái su, cái sang này cái nằm lấy cái này, hả mồ, chỉ cái hạ cao bay còn đó, cái nằm lấy cái này, lấy cái trên theo su bên như to chút lượng theo, jadi cái ba tetap sia-sia, lấy gemuruh alam hả mồ, gemuruh alam, trên đến cái lấy gemuruh alam đó, jadi cái gì đó. Cái chỉ có này bên chia đó, cái suy lấy đó, cái debit air xin đến cái sòng thiên lọ hả đó, hay còn kim mô như nằm cái này trong đó,
Jadi Kicu mengadakan jika longsor yang besar-besaran. Zui pun si nam nai dah. Saya Thai Sukin ah. Ke Thai Sukin zui pun si nam nai. Nghe của thằng. Makanya Mbak heran lihat saya kayak ngai kondo anggaplah thì nhiều khách chọn kian ya. Thì nhiều khách chọn kian. Ya, karena ulah manusia, keserakan manusia itu boleh dikatakan kiamat kecil-kecilan ya. Jadi nyin aja kesadaran. Jadi soji kita sang ada juga sang untuk kepentingan diri kita sendiri, Pak. Kita hidup di dunia ini bukan hanya untuk kepentingan diri kita sendiri. Kita ini harus menyatu dengan alam menyatu dengan manusia yang benar. Jika alam itu sudah dibabat manusia, alam itu akan bergemuruh, dia akan bertindak dah. Bencana, dia bertindak bencana, longsor, banjir di mana-mana. Senyum ini. Dia si me thiên salah Pak kawan. Dia me thiên salah, nhìn thật phun seraka của Thái Hòa. Nhìn à. Ngay juga komentar kayak sebagian pufune pejabat yang menutup mata itu seolah-olah ini hanya sebuah kecelakaan ya udah. Itu tahun yang lalu ataupun jitkai itu hal-hal yang sudah lama yang udah. Jika ikon kayak berondolan yang kon berondolan kiriman itu. Kenapa gunung itu bisa longsor? Karena di gunung itu tidak ada kakinya untuk menahan dia lagi. Kenapa dia bisa longsor? Karena dari kaki gunung itu kakinya sudah ditebang semua, sudah dibabat habis, sehingga menjadi kayak berondolan itu yang dihanyutkan itu. Jadi gunung itu tidak mampu lagi untuk menahan debit air itu, sehingga terjadi longsor yang besar-besaran ada. Sehingga dia kayak Sumatera Cimet ada. Kita menuju jejak keseimbangan alam lewat. Kalau ngai thuk ya su dah. Kasih me kau siau kawan. Jadi kita sadar, makanya salah siapa? Apakah salah Tuhan? Tuhan itu tidak akan pernah bisa salah. Yang disalahkan keserakan manusia. Emang ini kawan? Kayak gitu saya pejabat debat. Kayak gitu saya berdebat. Kita usah kok ada kayak kecelakaan. Kalau kamu itu ngomong tidak pakai otak. Bagaimana mungkin itu potongan-potongan kayu itu yang sebesar tiang listrik itu, dan juga ada yang panjangnya 3 meter, ada juga panjangnya 2 meter, ada juga panjangnya itu 1,5 meter. Jadi kalaupun Tuhan menurunkan hujan, dia tidak mungkin menurunkan batang kayu. Batang kayu ini dari mana? Itulah dari sebagian dari pejabat yang terlalu serakah, dari sebagian pejabat yang pura-pura menutup mata. Ngay kapnya saya kayak debat, ini kamu, ngay kam kita sab pejabat kayak berdebat. Kami chơi cái Gorontalo unsa, saya lihat kayak Sumatera dah. Jadi kimun ngai abui nyin ngai ko ngai lalanya nah. Ini bukan hanya karena musibah ini, bukan hanya karena seolah-olah debit hujan. Perbuatan manusia, sebagian oknum itu terlalu serakah. Jadi akhirnya pada orang-orang yang di bawah sana
orang-orang yang susah mendapatkan dampaknya itu, itulah yang sekarang ratusan rumah itu ruru rata dengan tanah. Sebagian mereka itu orang-orang hebat itu, dia itu tidak mau tahu, mereka itu tidurnya di hotel, mereka itu udah pergi entah kemana-mana, masa bodoh kan. Jadi jadi kita sakit juga kayak suara ya. Lebih dari 2 juta kubik per hari ya. Ini siang ya. Lebih dari 2 juta per kubik. Lebih dari 2 juta kubik per hari ya. Ini siang ya. Juga tongkang saya. Yang ukuran kayak diameter 2,5 meter, 1,5 meter, 3,5 meter, 3 meter ya. Nhưng cái tongkang này chẳng xuất lại đó. Như cái tùng này, như cái xí kéo chặt tùng ô chiêu đó. Cá bụ đó, langsung kéo cái nếp bên này mới à. Trong cái bụ trong kéo co các bạn. Cái tùng tặng này đó, đến lọ suy đó, cái kéo khai đó, cái mua cái bendungan nó à. Mua cái bendungan, như thế là mua cái bendungan các bạn. Tidak ada lagi yang untuk memeluk tanah itu. Các mua nhìn các peluk cái này à, mình nhìn mua các sủ peluk cái này à, cái này đó hay còn lấy sủ đó, lấy sủ cái hành sang đó, cái bị chết cái sủi à, cái sủ ăn cái sủi ăn thải lót đó ăn thải đó, cái sủ đó bún xì chết cái sủi chết theo sủi đó bún xì chết liang drum sủi à, như trong xin mà. Dịch nhóm cái dịch theo thải số đó bún xì chất lượng drum suy à, mới còn cái dịch trên bản dịch trên theo số, cái dịch trên theo số đó như tí cái chất chút ấy suy đó, cái thiên tàng lọ ấy suy ha lấy đó, kalau cái số mới này tổ hai đó, cái số mới này tổ hai đó, cái thiên tàng lọ ấy suy ba untuk pun kita hantar sau, untuk pun kita siat yang mana, jadi kian chất sấy untuk bagi cái ranting cái dahan untuk cái pucuk dia yang anto ah kita bagi ya cái su sini hỏi à cái su sini hỏi à các bạn như một nút đồ cái su sini juga tidak sang thùng cái su tidak sang thùng chỉ chắc ecosystem mà như tỏ chút đây suy đó như chắc lâu như trung dịch theo phá cái pháp bản đây trung tỏ tapi cái pháp bản như mới nay mệt khung như tỏ chiếu lỗ hìa đó jadi ba cái kin hiểu menyerap untuk cái bunga, untuk cái pucuk, untuk cái dahan, untuk cái ranting li sidat nyembui là su makanya muốn này chậm đều chậm được cái mô chiêu ở này, lết su chậm mô chiêu lết xe cây bề mặt như đó, như sống xin nó ngay còn vậy. Kalau hay cùng lết xe cây đó, mua bán theo su đó, lết xe cây bề mặt như đó, lết su si cái lết su si untuk lay, lết xe cây untuk menyimbangkan lết cái alam, lết su đó untuk menyimbangkan lết cái alam bah. Ini sunyi mau season cama, mau season to dah. Apalagi kan satu-satunya hutan lindung ah, kan hutan lindung pun babat ciwa, dia aja sampai tinto nah. Bahkan ke satwa aja tuh enghio hia buyo ke satwa dan jadi dia tumbut enghio hia buyo. Jadi sang ada dia ba mau nyina nah, nyin thật phun tham sim mà thật phun tham sim mà đó, ai to chưa ai to, ai có chưa ai có yang này là, jadi cái môi trường cái bencana ke depannya bởi song hơi to pet như này yang này, lihat ba, dia sih tengkang ngay còn lagi với ba mungkin tôi nhìn trong xin, ngay chậm东西吧，ngay hành này còn, ngay chậm东西啦，cái số hay còn
pan theo cái sang đó đây ngày mới chậm kìa hay cũng ghi sang rồi du xăm theo đó ngay chậm hay dịch theo ngay tôi hàng của phép thằng đó chậm cái dịch theo rồi nhưng mà này chậm chiếu gì vậy như chậm chiếu gì vậy kia lý ba cả nhìn kia ba liền đủ nhìn các số si liền đủ nhìn mà như sống sinh hoạt hay cũng như thằng đi kia vậy các số đó liền đủ nhìn à đâu trong các số mà ra kan các số mau chiếu đều kinh hiểu liền đủ nhìn đều jadi cái ô chiếu là cái này đó ô chiếu là đó jadi cái dịch phụ ini đó chân phụ đó liệt mấy con đồ liệt mấy con thiên phải吧nhìn phải à mấy thiên phải吧liệt nhìn phải à liệt mấy thiên错nhìn错đó cho bạn như chi các cái tụng kêu chặt tụng cái thải số hắn xoay cái kín như tí các số kín như đó các sáu ít kín các số kín xì bể đào các bạn như xét ngăn kêu cái điện món à cái sáu ít kín này đó ăn rạp phụ dibanding dengan các số kín vẫn xì lăn này à các số kín như con cái sang hồng này đó kẻ mẹ tẹt co như xét con các số kín sang hồng này đó nay tuổi sang ở hóng kia juga nay tuổi kẻ mẹ tẹt cái sang hồng này mẹ tẹt lăng co kia vẫn xì lăn cái này à các sáu ít kín xì mua vẫn xì các sáu ít kín xì ăn một ở đông xì à Yang panhin ba nying hiểu bon kia cái lihat cái alam yang dibentuk dengan alami ada dibandingkan kak nyincung itu beda kawan. Oh cincai ngay tu pegang ở chung kẹt à? Ngay cincai ngay tu pegang ở chung kẹt à? Các nhịp bún kinh vui nhịp ký chẳng lấy rõ cái tí mày chỉ bày miệng cái phân phối nhìn cái phân phối nhìn chẳng tí lấy lượng mà lấy rõ nhá nhịp các cái nhịp bún hàm ở bông phải để cô chưa kết cả kiêng hiểu tả lý đâu kết cả kiêng hiểu tả lý đâu kết cả liên hấp kết đó biển lượng chặt lấy cái bộ mã tóm xoay lấy cái Hiroshima các cái Nagasaki đó bảo hết các cái thị phong à Nhật Bản pun memang cảm gì tapi hay còn untuk lihat cái barisan ada mang còn có cái phải tự trang chung cái đó các bạn mang còn có cái tự trang chung cái đó hay còn nhiều kết cá dịch trả kết cá đó cái miền siêu à cái Nhật Bản miền siêu à cái Nhật Bản này pin ba như mình rồi chung kết pin đi hà trường mong phải用ăn chơi咩lý hải chung kết pin như mình rồi ăn chơi咩cái Nhật Bản này ngay chiều song sắm điểm chúng ta phèn à song sắm điểm chúng ta phèn à lên Nhật Bản này thật phun to nhân campur những cái gì trên à dikarenakan cái thời ban gak Nhật Bản ba hanya Pak Kogi chu ở yang na jadi còn hay còn sebenarnya jika còn cái sebenarnya yang ada các thời ban nhìn cái dịch vụ nào đó cái tu mau mày suka cái thời ban này hết rồi cái con đó lihat cái gì cái jika pemimpinan ada lihat Xi Jinping ada Xi Jinping pemimpinan ada cái anh membangun jejak kekayanya jadi sehingga lihat Taliban dia ingin menyatukan ada ki demo ada di siwa kak lihat cái chung kết dia di si Kyung Ha Leo yang ini ada AS di belakang Jepang guru AS lihat cái AS dia di belakang Jepang ada tetapi ini si mau想到lihat cái Arab si pun chung kết cahaya Arab
mà đâu có liệu hắn yêu liệu phô mày miếng heo liệu mày trùng thùng heo à cái mẹ lấy cổ rồi đấy trùng thùng mày lấy cổ rồi trùng thùng liệu Putin ada kisi mau juga kerjasama kak lihat kayak haba gedung putih ada mau kayak kerjasama dia pak tapi di kijit cok canai kok ada berarti dia saya kayak apa menchiu kah ada berarti masuk perang dunia ketiga dia pak dia si ba ando ke kalau dia selesai tapi cungket ba mangkong ko baby muiket pak untuk sekarang aja cungket Evo aja koji muiket kok cái chưa bao giờ anh thấy cái cái aturan cungket koji moya cungket ada koji moya cungket bui hie ket kada mesea cungket bui hie kai ket kada mong phải chơi cả Africa đó các Africa bu nhìn thì phong mong phải cái trò yêu cái là đằng minyak 30 lang nha nè cái hà cái bồn xì tanam saham à hắn yêu cái dịch phu phun các cái bui sak còn ngoi đó cái bồn xì unsit ba mendirikan aja kayak properti ya nggak le gini aja kita tanam saham di Thai Malaysia aja kita tanam saham sin Thai ya nhưng còn hanya cái nhịp pun các mui kẹt yang đó cái kẹt các ba liệu tôi xia đó kalau hay còn ghi chung kẹt đó xì chặt kẹt cá liên hấp đó cái đó liệu chặt kẹt cá đó mang còn cái chân chung kẹt dạng chung kẹt ai chung phao kia cái bả số kan juga thật ăn bao liều à nhưng chung mong phải chung kẹt si pun nhìn phạt sao à li hả si chung kẹt si mau pun nhìn phạt sao liều à cungket lihat dia mau pun tak salah wak. Jadi cungket ada. Lihat cungket dah sebenarnya hai kongkiong ke kedua negara raksasa dah. Lihat muiket si ada wak. Muiket si sebenarnya tanpa disadari bah muiket bah ciu lewa. Dia usah untuk konflik tu tentang do gì sih còn rồi kai lâu cái konflik tu lo untuk membicarakan tentang dia kayak membangun dia kayak ekonomi tapi Lisa ada dia kayak cungket lidit dia udah tenang lah udah ki membangun ki memperluas dia wak nyo saja yang baru membangun itu udah memperluas dia wak ki memperluas cungket sih sin wak dia kayak Xi Jinping dia còn dia kayak ket kai na dah. Bong pai dia pada pun ka mo cetung ada tui ceweknya na. Bong pai dah. Sampai ke kayak keluarga dah. Nah diasingkan lo ke jit kayak pedalaman itu diasingkan kita sahih kayak tabo le Xi Jinping dah. Itu han yang sip saya masalah. Kisi jejak yang kayak anak bangsawan mah, kong dobong pai dah. Anak bangsawan gitu jisi kong do jiu chen ci ni na. Sehingga kayak pada pun ka mo cetung dah. Lian lo am ken hia. Karena ngai kong dah perang yang paling buruk itu adalah perang politik. Perang politik dan juga perang ekonomi. 最快嘅，即係呢兩樣 perang ada 最快啦。Jadi dia kayak Xi Jinping ada, itu pantang menyerahnya, Ini begitu ada, saya ini ketika kalau saya berkuasa disitulah saya bisa berbicara. Kalau Xi Jinping dia kicoi kampungnya hia, Xi Jinping ada. Như thế đó cái chơi cái kampung ấy cái tao hilia cái nhìn mình đó jadi lihat kampung pengai panhara una kampung pengai panhara cái 9 tusua
Kisi me partai komunis ingin kawan. Kime partai komunis, siapa partai komunis udah dihapus dari partai komunis ini nak. Ni esti ba. Kalau ni esti ada kasin pingin siapa ada. Nanti baik ondo Tong Xiaoping do, salah ondo Tong Xiaoping do siapa. Dihapus dari jit kayak partai komunis ini nak. Tetapi Ki Han Fan Tencon dia kayak partai komunis ah. Tencon dia sehingga kita semua dah dijak pemimpin partai komunis ah. Cui kia cái cui mui đã cái bên trùng thùng à, bạn nghe không? Jadi cái perjalanan ada, cái perjalanan itu dari Taiha kem li tao nhìn min à, kem leo li tao nhìn min ada, Xiong Xin Gi Chiu leo à, Xiong Xin Gi Chiu leo, bahwasanya itu orang yang baik, orang yang benar, orang yang jujur à, yang mana? Cái anh chọn mày à, cái gì pin anh chọn mày gì à? Dia kan mau cetung siat bongi, Ini dia, kita ditugaskan ah, cici lo dia untuk kita Thai mahasiswa. Lấy cái xin bình sĩ chắc Thai mahasiswa à. Cái mahasiswa đó, cái chi lọ đó, nhưng mà cái xiong hì chín kia ba bông bảy đó, cái xiong hì chín kia ba đó, bông bảy à. Nhưng mà cái nhìn ba một ăn cái putus asa như nào. Jadi anh còn đó kawan. Jadi cái watak politik itu, cái watak politik itu udah menetralisir bahwasanya saling menyingkirkan, saling mencampakkan, saling menginjak, saling menghakimi, itu hal-hal yang biasa yang ada. Jadi Ki pun si menetralisir jit kayak nosi ya. Hay còn Ki pun si menetralisir kayak nosi, mungkin bagi meten partai politik ini nah. Siapa kan Tong Xiaoping dia siapa aja dia pun kayak thật ra cái trùng thủ nó ngay dụng cái miệng này đó. Jadi pun kita sana permalukan sehingga naik Pyonglo Amken tu bahkan kita sana diungsikan di desa-desa yang terkecil lah. Diungsikan di desa yang terkecil sehingga Liu Qianji dia penkai lah Zhongfan Sultan nama. Alias Xi Jinping ada. Lihat Xi Jinping ada. Jadi kita tetora ketika Anda itu mendapat mandat ataupun mendapat kekuasaan, saya penguasa, saya bisa berbicara seenaknya. Penguasa itu jauh lebih baik aja yang ada. Jadi kepakan pun ku hoinin, tapi kiba menunjukkan mau cetung kai siu hai nyen yang mana. Mau cetung kan met kepa lo amken nyen. Mau cetung dah, mereka Xi Jinping apa dah, Tong Xiaoping ando, cái miệng ando Tong Xiaoping, mereka palo amken ini na. Ki undit dia, ki merasakan jika kesusahan. Ki pun si bangkit dah kawan, ki pun si bangkit dari kayak pendidikan. Ki pun si bangkit untuk meyakinkan Nina. Ki pun si bangkit ada. Makanya citka jitka Nina ada. Pun Nina Xiong Xin. Pun Nina Xiong Xin dia. Sehingga kan Nina apa? Xiao Xian dia. Kisi pun ka partai komunis cuhet Nina mah. Ki pun ka Tong Xiaoping ada. Pun dia mau cetung ada. Cuhet dari dia ke partai komunis. Dari ke Saifu aja hana itu Saifu. Ni Xiong ni. Kau saya gua. Dia Xi Jinping kêu chơi có, tetapi karena dia ketian ada, pun Han hiểu pun kita min lina, nhìn cho dia
nhìn mới xa là đeo tại tao hắn như hiểu tại đó chả kỹ phủi à nhìn xong gì là ngay gọi vậy nhìn cho đó nhìn mới xa là đó nhìn mà hắn hiểu tại đó chả kỹ phủi à tao kít bút nhiệt cái chung kết bút cái mẹ đặt thải phù bunga cái negara raksasa aja dia masa kau negara raksasa itu siapa Chu Liao dia kalau Xi Jinping pimpinnya dah dulu mereka mengatakan negara raksasa itu Donald Trump itu yang memimpin ya sekarang jadi menjadi kedua negara raksasa menjadi kedua negara raksasa Liên Nhật Bản yang đây gì sống ai tùy ghi yang đó ni còn kia cái pin mà cái hỏi tua aja đó cái mì suy sana aja kita tahu cái drone aja khỏi gì punya Nhật Bản à khỏi gì punya Nhật Bản này cặp cái gì à cái mấy cái bún như gì cái drone bún cái serang ada như cái drone aja bún cái Nhật Bản serang ada tetapi cái drone dia tanpa awak tanpa nhìn hijau yang mana itu biasa aja tetapi bikin cái Nhật Bản cái Nhật Bản đó kia menggiring jika opini bahwasanya Kipong cungkat jin bro Kipong lihat Taiwan dia kayak Taiwan ada nhưng mà Taiwan cả lihat kayak Nhật Bản dia hanya cangto Pak Kogichu tapi dari dulu kita sadar Chen Pu đó dia kayak tu không hiểu nak lagi disatukan ah lâu cái Iraq cả Israel yang ini ada dia Taiwan gak lihat Nhật Bản tapi cái Taiwan này nhìn min ada kebanyakan ada kau chọn pun chung kết còn nhiều à hàm lihat cái Taiwan cái chính phủ đó Taiwan này chính phủ cái nữa cái tu hạn này là bắt được Taiwan hết đó cho hùi như nè Taiwan gak Hong Kong hết đó đó Taiwan Hong Kong của họ dibandingkan Taiwan này cái lưới aja đồ ăn xẻ như thì Taiwan xóa aja dicat nhất aja jangan kita theo paling 10 條啊jika dikin di jenis xóa aja lebih dari 10 條啊你想嘅係乜啊係你去香港xóa à dicat nhất cho 32 條啊dicat nhất à cái trong này cái Taiwan đây cái đồ xe nghề gì à cái Taiwan nó đồ xe nghề gì à cái Taiwan này đó đồ xe nghề gì à cái Taiwan mà tiền hay bình giản à phong灾水灾風災最大啊Taiwan啊dibandingkan dari Hong Kong. Tapi kita makanya kan nhìn min kan kau hiểu merasa nhìn min kau tahu dia pindah chân chơi dia chung kết đi Hong Kong đi sao? Nhưng mà cái chiều một phần gì hết à? Nhưng mà ăn khổ cái gì đâu, nhưng mà cái con đồ các cái Hong Kong đi sao ba còn lọอย่างnày nè. Cái con đấy Hong Kong đi sao còn lọ. Apalagi cái pemimpin Chong Li itu yang cái pemimpin kurang lebih cái miền cái presiden aja kurang lebih cuma tanpa lah yang miền yang hy vọng mấy hy vọng mà cái này muốn như thế nào cái miền aja cái pemimpin cái presiden aja cái miền aja kurang lebih cuma tanpa lah miền yang thế nào itu selalu mày milih kau Holland Shua à mày milih kau Holland Shua như nào như giống như Liang Ban Hiểu khi buồn chặt kết caอย่างnày như Liang Ban Hiểu cho chút đi chặt kết ca yang Liang Ban Hiểu bèn nhai kết ca Liang Ban mệt cái hong à như si các Xi Jinping si cái tanah mai aset ada dia jini di dia kereta cepat nanti mai thai khéo đó cái chỗ chiếu à cái hỏi tua aja pun cái hong chiếu à cái hỏi tua pun cái hong chiếu bahkan ada kereta cepat lewat dari ke tingkat-tingkat dari ke ship chung leo đó cái phổ cha tại những cái leo tại của hắn yêu à như con cái tỉnh gang chung kết ngay tùy phụ cái bổn sĩ phá họ ấy chỉ hiểu thì đây đó
yang khoi meniru ya, ki niru ka KTM cha, ki coga KTM cha, tapi ki niru ka Supra ka Nhật Bản mới tả chiêu, tới tạo chiêu ở Nhật Bản à, cái Supra bây hiểu chút, cái chi xì hiểu, cáiแบบเพียงยังชิดเที่ยวอ่ะยี่ไม่ชิดเที่ยวcái đó sa 13 เที่ยว14 เที่ยวอ่ะ cáiชิดเที่ยวอ่ะ kasih tapi juga sama-sama Movit ah. Karena Movit cái đó Supra pun những cái tùy agen tùy cho nên ngay khỏi gì câu cái alat ah. Khỏi gì câu cái alat ah. Câu cái Supra alat ah yang thế câu chiêu đó. Tại nhiên về chung kết sẽ xin đến bự.所以讲chung kết bao liung gì? Chung kết bao liung gì à? Coi mà cái chung kết cái melewati ada kepengkhianat bangsa ada ki lewati dari sisip langkai tahap yang hidup di jaket ka bahkan jini tulip dia udah sinyana chung kết yang tulip chung kết dia han penjajah jini tulip di jini merdeka dia chung kết tu han penjajah. Papua tuh han penjajah. Papua si me sisip nyan thụ lip Papua sisip chit nyan thụ lip sisip pat nyan giang thụ lip so như vậy anh tôi đi theo mèo OPM này đó các OPM cũng hiểu terima kita sakit bu pejuang cái chế độ ba nhớ nhìn còn đồ kia ba cái chế độ ăn mồi nhông ngày đó boy tetap boy nhìn nó sẽ tetap boy kiba du chỉ sun này như này đó tapi cái gì sử dụng cái bawar ada cái gì sử dia tidak dihargai bahwasanya mungkin bunyi ba kasih OPM mong bagi si cannya yang sang si me kaleng mà kawan. Nó si me chỉ cái gì ni pin hi chan gì ba. Lihat OPM si bentuk khusus juga kayak dorongan dari Inggris ya, dorongan dah. Sehingga dia tuh jajagi nyenda kipun si cana. Jadi kita mau mai siang kau tanji ni, tapi kita jit pufu ni kelompok dah, jit pufu ni kelompok kan tanji tondi ni, jit pufu ni kelompok apa muai yang mana dah. Dia saya kong lihat jini merdeka kan hiểu kong do, kan Timur Leste tu mai pecah belah nah. Ni siang aja yang ngai kong bay. Kan Timur Leste aja kan Timur Leste kan bagian dari Indonesia. Tapi kita soal merdeka sendiri nah. Dan ini kan jini sebenarnya mah cái nhìn pun gigit ka, cái nhìn pun gigit ka, cái liên hấp cái pun gigit ka đó, sifat liên hấp đó pun gigit ka pun gigit ham do tulip kemerdekaan ya. Ni dùng chu hi chan chi pa ya, cái những cái dùng cái brand là nhớ dịch cái chen cái chu chạy nói đó, ngay dùng dịch cái brand đó so siêu như piang siêu. Hamba lihat kan hamba kita jadi kayak pian kemerdekaan pian yang mana. Tapi kong fakta ba untuk ngai ba molok no kawan. Molok no untuk kalau hey kong ngai connect kemerdekaan pian dan bagi ngai ba molok no. Wah, kita saya cok di meja hamba gitu jisi kong kayak oleh jini tulip yang manhen jadi kayak dikesakan, jadi kayak cerita, jadi kayak proklamasi yang ada proklamasi di cái Soekarno Faho cái liên hấp cái đó tujuh sin hi PBB mau jajah le jini dia wa kita sabun kita merdeka le yang hina pun kita satu lip dia wa mau untuk jajah gile yang hina cái liên hấp cái dua yang hina wa kong do hamba dia kayak Soekarno tu mendirikan kayak proklamasi yang dia bahwa kita ini merdeka di tahun 1945 yang hina kawan ngay của thang
merdeka lewat. Jika merdeka lewat dah, jin leader masa tu untuk jajah sikit lewat. Untuk jajah le jin ni lewat. Kalau ni hiểu thuốc cái su, ni mau thuốc cái su you dùng mà. Ni hanya kan yang ping. Ni boleh kayak perserikatan ada di antara bangsa-bangsa perserikatan bangsa-bangsa itu menyetujui untuk dia kayak kemerdekaan untuk jejak dia kayak jin ni ada. Bây giờ dùng bambu runcing heo tan yang nyen như bật lì không mà hầm cái jejak làm bang muốn phải cái tùy chán motor vậy dùng cái chuỗi xem leo dùng thế nào đó. Tapi ni còn hay còn dia ni hầm cái dẹp cái chán. Masa cái brand otomatis ni jit bangsa ni lagi kaya cu aja ada pun cái brand otomatis sosial ni yang siang gitu hoba ju pakai akal logika gitu pak. Jika kong boleh pak dùng akal logika. Ni jit bangsa ni kaya cu piao, tapi ngay jit sa ni kaya brand brand này chung chỉ đấy, ali itu kong ton na. Tapi ni kaya jit bangsa ni mah bagi ngapa tersau tu brand này siunya miang yang ni. Gitu yang mana jika siang hamba lihat hamba jika proklamasi untuk bahwasanya Indonesia ini merdekanya di tahun 1945 yang mana ada bawa merdeka yang mana dia bah kawan kan juga pitan yang tak Holland ini tas gitu yang mana cái điều normal xe này như sướng aja yang mana kan yang pian so chulai pun ngai dah apa bedanya kan bah Shinchan này pian cái Doraemon này pian cái Tom and Jerry pian yang thì các bạn sướng mà dùng logika thì các mày sướng cái phơi chung sướng đó cái Holland nhân ta sĩ siêu yang mana mèo xí mèo chỉ cái lẽ thông nhân đó chỉ to chơi bông bể nhẹ đi đó từ đó Holland này đó thông nhân sen bentuk je organisasi ya. Organisasi kita cocok theo à. Mới ra là ki chơi lia cái lô thải bạc hồng như chặt nhung cái dạ lô thải bạc xin cứu ngày đi đấy đó. Đi chơi bộ gor, đi chơi bùi xả đó. Un sa thông nhân đó ăn cắm Medan chơi Medan pasang chơi Medan đó các Medan nhân chỉnh cắm mà 47 đó cái tùy Holland chỉ cái là thông nhân hama thông nhân biểu lộ sejarah thông nhân mau lộ sejarah pak kawan tapi cái peran ada cái perang ada cerita ya 47 cái peran ada cái perang ada cerita tùy đó Holland 47 dia thông nhân đó chỉnh đó bên ngasat ada 47 tapi ikut untuk memerdekakan lekai Indonesia untuk disi mendirikan lekai Phung Pak kia dah. Dong isin song hilang Medan ni dah cui kam kau bang bayar. Ni sabite tang lawan Belanda. Ni một cái còn lấy sejarah bang antong itu ya. Lihat jika leba menuju merdeka secara sah ya. Lian hap ket pun ya, maupun jinpiannya. Lian hap ket pun ya. Yang siang tu apa kawan? Jika dùng akal logika sehat lagi siang aja. Ke Holland cái Venderling aja Venderling à nén kêu hay còn Jinny khiang đó Jinny lì hồi à tàu mày kia bởi pun cái cây Holland jaja sambalangnya này mana sambalnya na tàu mày nén kêu lihat cây Holland jaja lihat cây Jinny tàu mày jika bởi di sini diperbudak aja mana anh tu siang tu ho, hamba lian hap ket, cito moliao yang ada. Kalau perang dunia kedua ya udah.
Jadi jika dia sini juga kayak PBB lah, PBB dah, Perserikatan Bangsa-Bangsa lah dah. Sehingga berarti ni tu sama mau jajah le ke jenis dah dan gila yang mana. Jadi boleh sebenarnya le Holland ni si anfai lah, Holland ni nak, bung bay, Holland ni anfai lah. Holland ni挺快的，你莫搞啥啦？荷兰人是挺快的，你的啊，kita cái siasat aja yang ada, di sini lay perdagangan ada. Ni kalau li tumai jet chiu abu tumai jet chiu Holland ni dia kita chim kim kita li tidak jiu cái incar ba jiu kim son sia thung Holland ni vậy có lẽ rempah-rempah dia kayak alam dia. Jadi jika lihat kayak dunia dah, jika lihat dunia dah, lihat kayak Kalimantan Barat dia paru-parunya dunia. Anto jin rebut dia kayak saya yang hina nyanjin ya kawan. Sekarang nanti nyemana nyeti nah. Kayak rebut dia kayak paru-paru dunia. Jika lihat ngelala lihat biu kong tijin. Ya atau anju tijin kan? Cái lintas katulistiwa đó chơi kun tiền lintas katulistiwa chơi kun tiền nghe của anh thằng jadi cái puncak jantungnya pusat bumi ini ada di Kalbar sini ada di Kalbar sini cái pusat cái jantung cái pusat ada chơi litit di si litit Kalimantan Barat ini tidak ada. Chơi ya sekali kan si Kalimantan. San Kieu Jong kun tiệt kan si Kalimantan kan. Ali saya lihat ke paru-paru dunia mah. Nyeti. Kita merebutkan lia. Kan Jepun aja chong lia bong pai ya. Jadi bong pai dia kita saya chen pudu li hoi ni nawa. Makanya ke Jepun thun chen sekai ni na. Nhật Bản sih sebenarnya hay có kịp bao nhiêu lượng ton lăng này bom nó tiệt hai thì cái Hiroshima đó cái Nagasaki đó Nhật Bản bao thun chân thì kêu như nào mua như Nhật Bản sih chân Nhật Bản giang như nào Nhật Bản bao mua Bản sih nhân chân cái giang xây dựng một cái kết cá đó đến các cái tiết lộ các cái bom mà đó bom atom mà đó lấy sẽ làm một PBB à lihat PBB cái gì ở đó bentuk tuh PBB lihat lian hap kayak ada lian kan Jepun lian hat dia sehingga dia anyong kia sa si su kia sa sebenarnya kia si su chan su ada kia lian cái Indo ada kia lian cái Indo ví dụ Jepun si tui Jepun jang hay còn tui chan đó mua ví dụ Jepun si tui Jepun dịch jang này ngay cầm con ly kỳ boy hay còn kiểu sao tụi jangan ada lian hap kat dia umbai menyetujui dia untuk lay setujui chan gitu lian gitu cái Nhật Bản thì phong lian gitu piang siu liang cak bom atom lo liang ton lang bom atom pertama tu lo Nagasaki thì như hai đó ton lang đó lo Hiroshima hay còn một cái bom coy ở Nhật Bản cái kau ceweknya sedangkan ke unsa aja din bom ada aja gitu Tuhan mau ceweknya Nhật Bản ada pasukan berani mati nya Nhật Bản ai quay let chen kayaknya như sabut mana ti Nhật Bản đã xử lý hỏi nhiên mà Nhật Bản cái quay chiu đấy kayak cái piong cái buan ada banyak thay vậy nya tapi lihat cái negara kan hiểu dia cuma lihat saya kayak Anfara. Lihat saya kayak Anfara dah. Lihat saya hamba murka murkanya dia murka. Nhiều想到kuasa ingin, tapi nhìn ba cái想法ba, begini ba udah lain nào. Orang mau pun situ ni, kan Jepun ada. Mungkin kita sadar jaket ka dah, cũng nhắn tanya này tải dah, chẳng tải jaket ka. Nhật Bản ada, cái jacketnya ada kau ni tải
hết lượng xăm chả kết cả chung kết 20 tại đã bóng bảy Nhật Bản chung kết 20 tại đã bóng bảy chung kết mòn to pin ma cái pin ma mòn to cái cún nhìn cái pin mòn to đó cái pin ma mòn to cái bóng bảy cái mũi kết luôn hắn chun kia bóng bảy còn rồi Nhật Bản đó bóng bảy còn Nhật Bản đó cái mũi kết luôn hắn chun kia cái Nhật Bản cái chi siêu makanya gitu mayo maupun gilo lihat kayak ham tuh lihat kayak sistem cok cane dah pun gitu kayak perdagangan perekonomian Nhật Bản untuk tham tuh lihat cok cane sang saya Nhật Bản đó nhưng mà cái đó cái tả mong cái đó chế tả mong cái gì mấy tả mong cái đấy mà pun nhìn cái bạch ghi thủy phủ pun nhìn cái bạch ghi thủy phủ gì cái chân chiếu ấy lý sa liên cái Hồ Lan á pun cái tạo thủy phủ Hồ Lan này đó hắn mới tạo thủy phủ như sao nghĩ đánh cái Nhật Bản chung kết mới tả hai đâu Nhật Bản bên gì mê cào xèo các bạn như con cái chung á chả nhiều tí như con cái rắn trăng như cái chung á chả đó xin đánh keng họ tao bay cái ammunition tả chiêu đó cái chung mới hẳn nhiều to Nhật Bản bên kêu cầm sĩ nhân mà cái ham đồ cái gặp cái cái Nhật Bản bây họ còn đó nanti còn mãi cái gì chỉ sát đây đó cái chance số thì chỉ sát kita menyerahkan diri ada kita jejak nyong kayak hay còn một pimpinan ham ghi chọn đó kita mới chọn mà cái dịch bạ sát đó cái khổ gì khâu xăm chân là chặt pin Nhật Bản như thế thằng Nhật Bản dịch bạ sát như nè khâu xăm chân là chặt pin mà đeo cả mà cái dịch xa như này đó cái bún xì sập 34 nhân à, giờ 3 nhân cái bún xì sập 34 nhân 44 nhân à, các chỗ này lung đó yang hendak untuk lay mempertahankan diri yang ini dah. Kamu kan Nhật Bản nó jet khut cái xét phu này tuổi không đấy, cái sao lâu đó ninja yang à, cái Nhật Bản biết lâu cái ninja yang ini mà, nó ninja đó ninja bây giờ là cái chết phu dari Nhật Bản rồi à. Kiểu sao đó cái jet khut cái chân của cái pin đó không này nè không đó cái chung đó cái này sao chuột lại cái nhớ sao cổ bác cái sọn này à cái Nhật Bản bác ninja bây lấy ninja chứ Nhật Bản lấy bạn ở biểu ninja lấy gì nia biểu ninja chung kết ở biểu ninja mấy kết ở biểu ninja cái ninja chung Nhật Bản lấy à bông phải à cái ninja phi sai này đó ninja Hattori đâu à cái ninja bóng bài cái chung kết cái Nhật Bản pin cầu siêu mà cái chung kết monument cái chung kết cái monument đó pun cái Nhật Bản siêu hay đấy đó như thế kiểu như nó Nhật Bản chít chân lũ bạc kiểu ship chít xa như nào Nhật Bản lũ chân chít bạc kiểu ship chít xa như nào pun cái Nhật Bản leo hay đấy à cái juga monumen kita hacor này bukan Nhật Bản leo ada cái Nhật Bản cái si me hanya kuasai jejak ket kawa si me hanya chung ket ba cái si tàu cái lộ gì ni cái gì si hiểu đó cái si cái tụi quay lấy trên xe cái tả chiêu lấy ket cả cái liền chiêu gì đấy là perang dunia kedua ya cái Nhật Bản bên chính cái như sao cậu ti ngay tu bagian cái arigato như nè ngay bagian cái arigato như nè đó ngay dari bagian dari cái arigato namyo holenkekyo ya như sao cậu ti à
cái chú còn như khai chỉ sạch với những đi còn mày học cái Nhật Bản cái còn chút như khai chỉ sạch với ba ngày mua mày kia sao cái sang là bên nút tổ cái còn chút để chỉ sạch với đó à sao cái ba mới cho tàu ăn cái đó lắng xuống đó cái chung mũi to đó cái lắng xuống khỏi dưới tụi chút lại ba cái Nhật Bản này samurai chỉ yêu miệng này Nhật Bản này samurai đó truy lì mỗi yêu nhân họ bản định không à nếu世界多冇本事bản định đó cái Nhật Bản này đó những thứ là mình chọn ai dùng ăn đi những thứ dùng mày chọn ai dùng ăn đi truy lì to đó xe Nhật Bản này đấy cái chuyện này hay ở Nhật Bản đi sebenarnya chung kết đó cái Nhật Bản hiểu terdiri đó hiểu diri đó cái siêu giác kombinasi vậy cái siêu giác kombinasi đó chung kết nhân hiểu cho chung à Nhật Bản nhân hiểu cho to à chung kết nhân hiểu cho chung jadi lihat cái mahasiswa Thai mahasiswa còn là bông phải đó cái gì còn là lihat cái Thai mahasiswa thằng bông phải mahasiswa yang còn đó kiểu cho chúng thôi Nhật Bản này đó lên Nhật Bản nhân hiểu cho to jadi semua cái chung cái này gabung cả to chung chỉ đá chiêu đó很to yang cái nào đấy cái cho cái chung mới cái to nhân biểu kết cả cái chung mũi như tôi chế Nhật Bản mà. Để truy hiểu menciptakan sungai pertama sebenarnya si militer kết cả. Cái truy sen này chung kết đó hiểu con Nhật Thái, hiểu cho điểm chung, hiểu con chi gen, hiểu con chi xin, hiểu con phun choi, hiểu con liếc cái Nhật gì đó, cái ứng gì liếc cái phun ở chơi chuẩn bị ra yêu mày trái nạn nhau đó ký hiệu phổ phun水như này chung kết nhân sinh thì chuyện bị hay vậy họ bảo chung kết như này đó chung kết nhân thật phun to lì hỏi như nào chung kết thật phun to lì hỏi như sehingga dia yêu dịch khai ham tập perang saudara chung kết nhân kan sông sợi thong mong bày à đi mày còn ngó đấy nếu còn ngó đấy tapi mày còn cái kết các còn ngó rồi kết các chung kết xíu còn ngó đấy nếu còn ngó đấy cái mỏ đấy tay cái đi mày lâu những cái đi nhiều phi đồng ba phi ở đây chỗ dùng phun này đó cái bắt nhân truy phải như nào cái bất thải bầm bòn bả bông mày à gitu hiểu kau sa mendirikan lo jadi kelompok dah. Nếu sa hay còn li RT ngay tại hết, nếu sa về Việt ngay như neo yang mana, ngay mau sat như to sa, ngay pun như jak kemak, jisi ngay pun như jak pengampunan. Jadi kahak hisap jak RT ngay tại hết dah. Jadi ngay ba satukan ngay cái kekuatan mong phải kan chung kết còn kung fu hay sang sẽ còn kung fu sang này lý do những cậu tia như cả còn tầm ba la còn nó tầm ba la cái cậu tia chung kết là không phải chung kết để nhị tí phật chút kita cak kerajaan mo siang kia cái kerajaan như cak chung kết aja để còn baca cái kerajaan à những người chiến phu đó mang như còn trùng thủ mang như còn bông giả cái gì vậy cái gì còn là unti kita lebih dari 1000 tahun abad ada cái abad ada nanti kalau gitu bencen konya nih abad yang ada jadi jika lihat apa itu Hanson to jit kiu 13 年này jit kiu 13 年cái gì vậy jit kison to đó jit kiu 13 年này mang cái mang lộ chen này đó trong cái lộ chen này kan berarti kan ăn xin đeo vậy lộ chen này đó cái jit kiu 13 này đó cái chen tapi cái chen đó jit kiu 13 này các bạn ăn kiểu đó mang ngọn trong ly lượng chen lăng nhà chen cổ nhà này mà đó
cái đó chung kết như nào đó, cái chung kết như nào đó, như thế chung kết như nào, chén phụ đó,厉害như nào,厉害những cái sinh ý厉害, những cái sinh ý厉害, chén phụ ấy bên厉害như nào, cái sinh ý厉害như nào, mỗi bài chung kết cả chung kết是相通啊，nhưng cái sao đi à, chung kết cả chung kết đó相通相隨實相隨貼相隨齊相隨長。Jadi hiện ngay trường liệu cả cảm bung đó nhớ rằng cả cảm bung chân bung một tuổi ngày hay như tuổi ngày bắt sạch chịu à để như xin thì ngay chỗ chạy lim chu theo rồi còn lim chu theo rồi còn bung phải đứa còn lim chu theo rồi nè cái bà số căn kiện thấy đó kia chăn cái cà giả nào à bung mày chung cái sẽ sống sôi chăn thế nhưng mà tí mày còn ngô tí mày hầm động tí mày tả hay anh đó đó chuyện to bởi như đấy còn mà như còn cái kèo có cái dít kiều ship sắp mày đó cái kerajaan bác xin đó chung cái đó cái bên trên đùm mang du còn trùng thùng ngày sáng xe mang du còn tổ phong tì sáng xe cái mang du còn phong tì sáng xe mang du còn phong tì sáng xe chẳng ai buồn sĩ phật chút lại à các bạn cái mang du còn phong tì sáng xe mang du còn trồng cây sai à mang du còn đồ mang du còn đồ lý tiêu hâm đồ họ lý tiêu hong lấy bản lý trong sang này đó lấy bản lý trong sang hong gì à nó phải cái sai chọn chắn hắn có thể ứng chẳng kimang terbentuk dari bản lý trong sang này chứ gì vậy à các bản lý trong sang aja mang terbentuk sih ya các bản lý trong sang các borobudur ini gitu kiểu các bạn tăng kiểu bản lý trong sang hong liu xì như thế đó chẳng juga Borobudur chẳng juga Borobudur berarti dalam arti đó bản lý trong sang đó sen hong hijau liu chẳng juga cái Borobudur bản lý trong sang hong liu xì như chẳng juga cái Borobudur như chỉ cek cái sejarah kalau nggak không boleh phim như cek cái sen như cek cái sejarah sen này ngay khi cạnh như còn mấy phim cầu siêu à cái lấy cái hầm đồ chỉ còn cái xin đó cái xin này lấy cái hành du còn đồ lấy cái kerajaan Majapahit itu tùy sen nhìn sih padahal kisi me kerajaan Majapahit pada cái masa đó cái kerajaan mày ho cái du Siliwangi cái thầy giống cái thầy kerajaan này đó du Siliwangi nếu mà Majapahit đến truy mũi đâu à truy mũi đó truy mũi tà kết ấy đó tà kết truy mũi đó lấy cái Majapahit đó tà đầu chiêu đâu đó tà đầu chiêu như thế bên mày àเป็นpenjajahan duniaเป็นgì cái penjajahan dunia đâu à lấy cái Majapahit tả chiếu liều à tả chiếu liều cái mồ liều Candi Borobudur kan hong li liều cái chi hiểu đó như tí tả mày không bà lấy kerajaan kan bà đều mua những cái liều bà đó như tí bên mày bên perang dunia pertama ya cái cerita yang kiang ya lo perang dunia pertama lewat cái Majapahit sih lo liều cái Majapahit dia dulu lấy cái perang dunia pertama wa thế cái chi hiểu Majapahit đấy còn perang dunia đó itu perang dunia pertama perang dunia kedua kaki juga jadi kayak perang dunia ketiga ya jadi sih kan ini jadi bên mày không chỉ cái nhìn ra chỉ là nhìn này đó tùy hiếu người đó như thế biển mày à biển như yêu lui như mày xí như mô lui như mày xí như kêu mày xí như thế cái gì sih biển perang mày perang nuklir tùy mới hiểu mày perang nuklir cái gì hiểu đó
cái perang nuklir ấy gì đó liệt thị khiếu đó liệt này bên chân ô chiêu miền chiêu à ghi gì chạm bom chèn 2-3 sang ấy săn kiểu giống đó khuôn điện miền chiêu là hắn xẻ chiêu ở trên cái gồm bằng như tí cái pecahan đó kita thai mo yang ini kisi elok perang dunia ketiga ada wah hawa ni kon dia chin Hindu hay yang ini ngay kon dia di chin tapi cái dalam cái rasul kong đó cái rasul kong đó sehingga tu cái siêu mui yang cái rasul kong đó cái siêu mui là dunia akan kiamat mấy con lihat cái thiên chim hết mấy con lihat thị chim hết cái chọ chăn à chim chiêu lihat cái Nhi hiểu sang mang còn có Nhi hiểu sang à các bạn như nói như yêu lôi Nhi tin lihat cái radiasi nuklir ada Nhi tin lihat cái radiasi nuklir ada Nhi xíu aja dia han pia Nhi piu aja han chut hiara Nhi tin lihat radiasi ada tin lihat radiasi nuklir pengen kang ao cái chi xíu đó các bên chân tu sẽ cái mặt như leo kita sama mang cancut cái nuklir sih ka mungkin mah perang dunia ketiga ada cái nuklir ấy chut leo cái Kim Jong Un aja kita chut cái nuklir cái bunyi makanya cái chiến nào cái mũi kẹt ba bông bảy phá xa liệu cái chỉ cung theo mũi kẹt đã phá xa liệu cái Kim Jong Un này chỉ cung theo cái untuk gisit sui tabo aja kita piang racun theo gì xin thôi nhỉ cái Korut ada Korea Utara ada padahal kita siang đó cái mũi kẹt si an phải là mũi kẹt đó như thế à mũi kẹt phát sát xì cái Korea Utara yang si an đó makan cái irigasi cái bảo chiu đấy cái xịt sưởi aja kita piang racun theo gì xin thôi nhìn mong bài makanya lấy cái Kim Jong Un ada cái mấy cái mũi kẹt như cái ai macam cái con lấy cái nuklir đó bằng langsung bảo chiu gì cái lấy sẽ cái miền chiu như hả gì masa kam lấy cái nuklir đó này kinh của PBB tapi cái cầm tiền cái sáng gì cái cầm xì như nó cái sáng chín cái chỉ cũng theo bóng bảy ba pun cái phát xa là bởi xì như nào chúng ngay dù cái hệ nhung thế nào ngay bảo chiêu nha cái sáng bóng bảy cái chỉ cũng theo đó cái thu cái su ở đây bóng bảy đó như mình nói như thì nó cái nuclear bóng bảy thì nó cái bom cái bom yang như chẳng hạn như cái radiasi đến cái anh aja đây như sút ở cái anh đó sau rồi như phe đó cái phun吹của aja như phiền miền chiêu như sáng cái gì tại những cái này bảo cái gì bận chân thu đầu tiên hay đây bảo mà cái Korea Utara như một con cái xe kẹt cao à cái cầm tạ xe gầy à cái nuclear chả chút đấy xe gầy lặng xuống chim à cao siêu mà các bạn cái mấy cái lấy cái sáng si dari PBB à đầu tiên bây giờ cái Donald Trump bông phải Donald Trump xin siêu kia đầu tiên bây giờ như cầm siêu kia bông cái con cái nhìn nó cái hạt gì à như con cái nhìn nó như cái con từ đây này cái rasi xin cái tara cái pin masih cái cái liền gì pin masih xin nó cái Korea pin masih xin nên cái mà cái Korea Utara cái Korea Selatan ada cái Korea Selatan này pin ma đó mang tên xia bông bảy đó bông bảy cái lượng hung thì xong chỗ chăn đó cái Korea Utara cái Korea Selatan chỗ chăn lấy cái mũi kết lộ xỉu tham gia đó cái còn cái ấy hiểu được hàng gì khai perdamaian
mang di lihat kayak Korea Selatan ada lihat kayak Mui ada Chan lihat kayak Korut ada Chan lihat kayak Korea Utara ada Chan ada kan nhìn mình xỉ đều siêu à jadi makanya lihat ada kayak lihat kayak Kim Jong Un ada Kim bị sukat Mui yang mana Kim bị sukat Mui nhưng mà cái chỉ đó đó untuk gisit suy aja ada pun cái sập yang thủ dọ như giống ấy phải không có Mui cái phải không cái irigasi untuk mengalirkan air untuk ke sawah cái irigasi này bằng bom bao chiêu à trên phố đó hiểu tanam hiểu trung trọ cái irigasi như giống ấy các tu chỗ chăn này cái gì chỗ chăn này cái gì pin tùy pin như mà mấy cái fasilitas ô chiêu à hả cái Mui cái sẽ ăn phải à Mui cái đó Mui cái mấy cái fasilitas phải hết đó mô tả cái nó cái nhìn mình cái anh theo gì chiêu à nhưng mà nó Mui cái ăn hổ mấy cái Mui cái đó nó cái kẹo giống à nó kẹo kia mê chi giống nè cái Mui cái đó nhiều sao bạn đi vậy không à như cái perang ada như cái chỗ chăn cái chi xì heo à như cái chỗ chăn này chi xì heo đó cái chi xì heo đó bốc bảy ghi nó sao chỗ chăn này chi xì heo đó cái Korea Utara cái Korea Selatan à cái gì hi kok untuk memberikan jika perdamaian mà mang đi hi đâu đó cái lượng chặt kẹt cái chăn lấy cái giống cái à chăn lấy cái Korea Utara bởi chăn miền siêu đó các chiến dân kia như con cái sejarah badan kang ya mungkin yang sawan mau con cái sejarah cái nhìn này đó cái dùng cái thu ấy bom nhá tại cái bom mà tiệt ha digit ha bao cái radiasi đó còn kỳ chua 10 kỳ chua cái radiasi à bao à như han điêu 10 kỳ chua thì chỉ là như mới tiền đó tapi như tiền đó cái ăn đó như phiền miền đó như phì miền đó phì không ăn chút hết à như sang truy cứu ba hanya sama nya là như sang truy cứu ba hanya sama nya là bahkan cái bao là cái bom atom đó cái bom đó mấy bom atom cái hàm lấy cái rudal yang berradiasi tinggi kalau cái thuốc đó kandungan này thuốc ăn thải à kita dùng rudal si bao liều cái trái đó cái radiasi ba ăn thải ăn phạt 4 kỳ chu 10 kỳ chu cái bao đó cái chạc kampung cái mấy hanya pion gì chả bà còn bạn trả các bạn bahkan cuy Mui đó makanya Mui kayaknya si an phải vậy như thế bà sehingga đầu tiên punya cái Kim Jong Un phải ăn lau cái Donald Trump này đó nhưng mà cái chỉ cũng theo ba bông bảy bún kiểu sạch siêu như nè nhưng mà ăn lau lên Mui kẹt đó bahkan cái chung nằm aja đó kita sao siêu phi một đó siêu phi một lóc lại có yang nè cái siêu phi một men này đó Tuhan mau chung nằm cái irigasi begini bao siêu à cái puncak air ada pun kita lok thụ dọ à đều phải à như con cái sejarah bà như con cái sejarah yang đi bà như mô con cái sejarah bà yang đi yang nè tuy phải bà Mui kẹt sih xin phải bà nhưng mà nó được cái negara raksasa Mui kẹt pasal là chung kẹt bà Mui kẹt juga pasal là chung kẹt bông phải bà Mui kẹt đó gitu GC kalau gitu negara yang pertama berkembangnya dah gitu kisin higi jatuh GC kok abang jago yang kena abang jago dah saya jangan dia makanya lihat dah soto lidah ket kata Mui kẹt dia Mui kẹt dia dah lihat soto ka Mui kẹt ba kipin ka kẹt shit yang kena ni sang sin ma
cái mũi kết bên kết xịt giống này hay còn cái mô chỗ tràn đó cái mũi kết khéo bể gì à cái siêu mũi đó nhưng mà lấy cái lia chung kết cái đó cái coi hi lebih dari kilo nhưng còn cái chung kết biju mai kesibukan mai dong sih jadi cái kesibukan untuk membangun jika fasilitas untuk memperkembangkan ke negara tungket lihai lah. Kami kan selalu untuk mengadu domba. Ini kondisi kayak apa? Ini mau hanya sebatas ringkas cerita yang ada. Ini mendalami kita sebagai peran yang ada. Kami cái scene ping còn ạ. Cái ketika ki berhadapan kak Muiket jadi cái gì sih yang ki chill cái pasien kita pasien ạ. Jadi sampai GC còn đó you nhớ cái follow ngali det bên sisi pasien này yang chill ạ. Cái khó giúp mới lo cái phò dính mới lấy cái kết cá hắn ọ. Cái khó giúp lo gì nè cái khó giúp lo Arab Saudi bahkan được kin punya dia kacungket ada kacungket bun silok cái Afrika cái bung bảy cái những cái mô bun si bung bảy đó cái chui du lui nhện cái chạ kết cá sehingga tao kin punya dia chui khéo kết cá đó cái chạ kết cá đó cái bun silok hi untuk pun kita kayak fasilitas untuk soji kayak telu untuk jadi membangun ke negara di tanam saham maka Arab aja cái bun si tanam saham mới còn như đâu yang seket kace cái lui to tiền hả mới còn như hanya chạm mấy cái đó là masa lay gì xí còn masa lay như kia tôi chạm kết ra lay cái như liên hấp kết ở yang đó liên hấp kết gì xí liên lay pong như yang đó cái chung kết ra khi các mang còn gấp Putin nó mới còn gấp Putin này à cái nhịp Putin đó hay giết trong đó song điểm chúng mới sổ phèn ở những song sinh mà mũi cái đó cái này sao lấy cái cổ rút gabung à lo cái lấy Putin gabung à lo đó cái mũi cái đó truy về chân đó song nhá đã phèn xíu à hay còn ngay lời còn ở đây ngay còn cái pin ma cái trùng pháo cái mì suy son nhưng mà chỉ cái loại con cái tenaga đó còn cái access yang mana để chung cái access mới sao à cái khó gì hỏi đuổi đi đó cái chỗ chỉ cái lapangan terbang đó cái pergi ba cái khó gì dùng drone hi chan nhiều đi hả jadi cái mấy cái kira cái dùng drone hi chan nhiều đánh căng cái vào đánh căng còn chỗ chan này lý do sao anti nuclear anti bom này đó cái khó gì cho dịch khai tung xí đó mô pun si pun như này deteksi à nhớ cái untuk deteksi lihat masalah itu nhớ cái thị phong ở đó như cái tụi mày cái chung kết bài hiểu hi từ Palestina nè tụi mày bởi một phần gì deteksi nè mỗi lần mày quy cái lời đầu lì thì cái khối gì thiên năng bẻ ha cái đó như khối gì cái khối gì cho dịch khai đúng xí đó khối gì cho dịch khai đúng xí một phần gì bữa như tao san deteksi à giống như nào nhưng mà cái nổ xí và ăn đi hỏi à cái nổ xí chứ mấy bù la chăn nổ vào các bạn cái nổ xí đó cho như ai bao giờ chả các cách một buồn gì bao giết bữa kia cái đó cái du trong hỉ lấy cái anti rudal anti bom atom atau mai dong xí đó tapi cái buồn gì cho chú đấy đó như một buồn si deteksi ya yang mana nhớ cái alat như cho chúng một buồn si deteksi như mày đúng si loại yang mana kêu厉害啊cái buồn si cho chúng này đúng si ba
ngay kỳ đúng gì như vậy hiểu deteksi jin biểu gitu logam tembaga bersih yang enak như vậy maupun sih mungkin kita jujit kayak Yuko lebih dari kali jangan nak. Jadi kita usahakan chung dia kayak anti rudal kan you dia by dung si có dia pin cái lebih dari 100 meter. Jadi kia kayak chung pháo tu langsung tạt cái nya bom gì ta manghat đâu dia kayak manghat đâu ngã kayak ket kali deh. Jadi 10 tangan tak bawa dia yang 10 tangan tak bawa dia dah. Tapi kita jit khai dung si dah. Kita jit khai dung si kita dari thiet pak, kita dari thung pak, kita dari kong pak, kita dari nyun pak. Tapi kita maupun sih bunyi deteksi yang mana. Kita kau jit pui je undit dia dah. Kapa suji lau kau mai ah. Saya suji ba lihai dah kita suji chonga lako yang mana. Tak ingin mui ya. Kawan 这是我们中国人的没搞笑的穷，基督穷哪个用的呢？搞完那个一趟呢？搞笑嘛？你在mana đi? Trong cái còn lấy cái bơi ba, mungkin anh tôi nhìn phun mình, mungkin ba cái nó đồ chỉ cái còn xèo, kiến nó đồ ngay ba cái tang ku rồi yang dah. Gimana mangti tuh lek perang dunia ketiga. Mang tuh lek perang dunia ketiga aja, kêu aja Liang Chen 20-30 nhân aja, Liang Chen 30 nhân aja lek sekai tuh emat ni tau. Ke emat ni tau ni Liang Ban si kong perang ai. Lek sekai cak do chim tau, cak chim tau. Ya Sumatera cuman chim tau. Ya Sumatera ki hari menghadapi jikai hamdo lihat kayak nanti kalau lihat kayak ancaman ada hanya kan Liang Ha yang hiểu ko. Nhưng mà cái unsa dia khi đó cái garis à. Unsa xin đến cái mà cái lempengan mà ki unsa cái lempengan mà xin cái o. Nhìn juga cái konsep nhìn apalagi nhìn cho salah sih cái unsa lempengan tuh kayak o ya. Saya bagian dari Sumatera ya. Cái garis nghe con cái garis ada. Cái garis merah dah, cái garis merah dah. Cái lempengan ada dari Hoi Tui Liu Bongsan tuh jiu. Liang Kong Tang Liu Bongsan juga jiu. Kok cái lempengan lempengan dari permukaan bumi mereka itu mudah turun yang mana. Cái lempengan an to. Cái bớt chén hả đó. Bên trên cái phun sen quá xịn to. Cái si xịn cái mà. Cái si như menurut tuh kan ni anggap tuh biasa-biasa aja. Makanya dia nhìn min cho chút ấy sih cái bên trong osan này đó, cái kedepannya đó, cái hắn juga dampak cái san hay cái thua hay cái TV đó, kintab cái lempengan jadi hatap đó, cái hồi thủy phân bung rồi, trong bung bay Liang Chen, kit mayan phong ai chỉ là tsunami đó. Cái sao ba cái truyền thông kẻ chặt kẹt cá xin chặt kẹt cá cái truyền thông đó cái khun này đây kẹt cá đó tất cái truyền thông đó anh tôi nhìn đi bà các bạn mà thu lệ suy nhìn mà ngày kan biasa ngày kon dia berita nhìn nè hamba gitu seakan mungkin anggap hal ini sepele dah karena jitsa nhìn mà maupun si chang cái jitsa kẹt cá. Các pasang aja như một gì chẳng. Các pasang hồi xí aja. Cái này aja đó, cái này đó pasang này đó. Ini dia. Các hồi xí aja. Cái này aja mete langko, mete nhiều à. Các pasangnya dia như dịch nhân thập gitu.
lebih dari 10 cm ya. Makanya pasang mah kayak cimet gitu. Pasang lagi cimet gitu dah. Kan nhìn được mắt bự gì lấy chuli cho nó sẽ nhìn đi cái tay hai đi đây đó cái tay hai đi đó cái là đi đây anh đi cái bún chả anh đi cái tay hai đấy cái lem pengen bác kín lút đấy cái lem pengen tay hai đi kín lút đó kín lút bác cái bác kín ha yang sehingga bác pasang đó cái hồi suy đó cô lấy cái liên cũng bằng cô mệt tật lằng đó tụi mày cái ngay còn cái lem bèn ăn kín ha các bạn cái lem bèn ăn kín ha đó lấy lem bèn ăn tôi nhìn thằng gì ăn tôi nhìn cái tả chỉ chim sủi à sinh cái tại hai khung khổ cái tại hai khung khổ bác cái kín tháp cái bác cái sao bạn đi tanpa kita sadari ya yang dah kalau lấy cái beban untuk kita hongbu le properti nya properti ke properti dah hong le cái gedung dah kin chung mah cái lempengan dah kin ha mah kita sadari hay cũng chỉ hiểu sadari đó tidak mungkin mah cái hồi suy ba cô le cái liang cũng tầm meter lang các bác hanya tunggu waktu leo yang nggak các chung tổ leo ngay pi cái badan meteorologi đó ngay juga khủng bố kawan ngay untuk cek lihat yang manusia dah nhưng mà ngay kan ngay nhìn kan menyatukan diri saya itu dengan alam ngay menyatukan diri saya itu dengan alam ngay sih dùng lấy cái meteorologi untuk MAB meo gì sih còn đó ngay không kita thiêu di sini untuk lihat cek lihat cái东西yang dia tapi ngay giờ hạ con ba con lihat xe cái ba ngay con gì ba ngay 7 tí yang ngay 7 phút mình ngay 7 phút mình đó MA tí mày ngay cũng kita thì ngay nộp gì ba bị sang bị nghi tật yang đó ngay memory bị chạy hết yang jadi ba ngay ba chỉ đó ba ngay 9 phút mình này kẹt thì phong ba 7 mét này ngay cái đĩa sao của ba bụng gì ba ngay sáng xong xịn nhưng cái kỳ ship nhân kỳ bạn nhân này chỉ dẻo đó nhưng mình kinh hết kinh kiểu đó cái này tak sih men chiu padatnya penduduk itu gimana jadi kayak aliran air ngay kon ke Ahok coba pemimpin itu dẻo đó cái menggunakan dia kayak pompa raksasa aja sih ya udah ngerti deh saya kayak becimo Ahok aja ada kicop gubernur ngekon saya kayak itu aja becimo jadi cái suy chạy cũng chặt hay cái suy chạy chặt bao những sih dùng cái menggunakan dia kayak pompa raksasa yang mana kiểu jadi ngay ba cái dipahami ya dah jika dùng cái badan biologi fisika yang ada apalagi jika juga cái badan biologi fisika kalau jika tambah lo ini nak lagi gabung lo lấy cái ilmu pengetahuan alam yang ada jika mengenal dia kayak alam yang ada jadi jika itu cái kronologis chơi với lại kita mày bị duy nhận dinh cái suy tôi mày bị hiểu chịu chút thế tôi bây dùng lấy cái pompa raksasa berarti ba nyiba itu dia kawan cái thì giết air laut pasang kemungkinan besar lihat TV sih hawa lihat TV ada permukaan bumi ini bisa menurun permukaan bumi ini kalau diberikan beban ya lâu ngay còn như thằng gì với anh kiện ta này cái sự kiện ta này như trong dịch miền phun sủi năm kan karena dia sekai kan to sui dia sekai si beto này mà cái sao kan nanti kalau hay của ngay mengamati đó dia sekai ba cái sui to ya dia cái này đó như một con ăn tốt tụng
Anto địa phương, anto tempat wisata yang ada. Liên này đó hanya yang 37%. Selebihnya dia 全部都水的哇。cái này đó, như một con ăn địa thì thiếu ăn phạt đó. Như khổ gì hiểu bơi đó. Tetapi liên này đó hanya yang 37%. Ngay của thằng. Liên này đó. Jadi hay cùng lihat untuk lihat như khơi gì trả chẳng atau như dùng như sih pengoboran mesin ini kan tak sistem sui kan sampai di ujung cái kedalaman 30 meter ya 30 meter ya tại hai juga sui ya jadi cái tại hai này đó punya lục đầu chiêu kan ngay của cái logika bao nhiêu sao thằng lục chiêu cái xa bao nhiêu tả chiêu ông nói cái này bao nhiêu tả chiêu nói sampai jitra lượng tra sam tra yang ada. Jadi disitulah akan menyebabkan jika ngendapnya dia kayak bumi yang ngendap ada. Như saja si 2 cm吧，2 cm si 2 cm吧，1000 cm si 2 cm吧，makanya dia kayak pasang kayak naik ada. Itu jitnya dia lebih dari 10 cm ya. Sehingga kita saat itu kayak bendungan raksasa. Jadi ya cái lempengan tại hai ba 1 triệu đều ạ, 1 triệu hổ tu đều ạ, 1 triệu hổ tu cái lempengan 1 triệu đều ạ. Saya yang hendak. Makanya kita mengakibatkan ke kedepannya ada banjir besar-besaran, tenggelamnya kayak pasang ada kayak tifong đó, kita tenggelam ada. Saya yang nyanyiin đều kawan. Ngay của như thằng cái kronologis yang hendak. Manusia itu bersahabat dengan alam. Alam itu harus bisa juga bersahabat dengan manusia. Ini dia. Jika lo santuy dah, jika bengosi jika mosiosit. Teori bunyi dia saja hamo serakannya manusia dah, kim kayak kepentingan dah, kayak coji kayak thai perusahaan dah. Cái sawit như hiểu cái mày này lọ săn tuổi, chồng ngay lọ săn tuổi gì ngay lý giải săn đi ngay khối gì xịt, như sủ chỉ ngay khối gì ngay xịt ngay bảo apakah nhìn hiểu cái sawit gì, apakah nhìn cái hiểu cái sawit gì yang mana, kan hiểu lo, cái nào ngay lọ lý thải săn tuổi lý đi đó, ngay như thần kinh họ bưng ngay tỏi đó tỏi tụ bưng kỳ, gì sih ngay langsung khối gì cái sủi đó. Cái khối gì ba lebih dari 5 liter à, thiếu thân kia à, cái sawit như hiểu tạo cái sủi lebih dari 5 liter bang, thiếu kia aja như pun sih tạo cái 5 liter như siang aja, mới còn cái trên thiếu kia, cái thải số aja như ngay của bà, cái như bà pun sih menghisap lihat cái naik dua sủi đó, khối gì liang drama untuk pun cái akar cerahi, cái pohon, cái ranting, cái daun, cái pucuk, cái buah yang mana dah. Kita sakti yang mana kita saat ini? Hai ngay cho chính phủ ngasan ngay cho tại punya cama. Hai ngay cho chính phủ dah. Hutan saya tidak boleh ditebang sembarangan. Karena dia jika ekosistem untuk jejak nyin. Kalau kalau san fat laut sawah ada, manusia itu tidak akan pernah bisa berbuat apa-apa. Dia si jika itu mutra ada. Itu spontanitas saya. Kimo kak nyi negosiasi ya, negosiasi yang mana. Lesan jit orang kimo kak nyi negosiasi ya. Lesan ada. Makanya ngai hot le kayak sunlit ada. Ngai hot le sunlit. Ngai kon le shekai yang mana.
这个hutan呢，这个hutan呢最重要呀，最重要untuk menjaga jika ekosistem keseimbangan manusia. Manusia harus menjaga hutan. Hutan juga bisa memberikan jika perlindungan untuk manusia yang saya lihat. Manusia itu harus menjaga keseimbangan lihat kayak hutan. Hutan itu bisa juga menjaga manusia. Chung lau ka Sulawesi yang na, lau ka yang mai Sulawesi mai miang gitu theo. Các bạn sẽ yang hình ba, phải chịu đâu ạ. Sehingga các cái gelondongan ano yang siana lah. Hồi đất di Kalimantan li dia gitu kêu sayu you met hi dia bidit mona met ai dia san si chọn lít ăn thải bà các bạn. Dia san chọn lít ăn thải bà. Ngay còn như chung theo phá vậy như tôi khổ gì này nặng lời trong cái bà. Nặng lời dijadikan jika contoh yang dah. Như chung theo phá. Lalu như kiểm dịch sốt ma sủi lói các pháp bát ba nhị mổ này chơi khôn nên lim gì đó cái bùn gì chất chiêu đó như con các pha gắn chào gắn léo cái dập chào phải tiếp dập vào kinh đã lại vô là họ như thế này lim dịch sốt ma sủi với chất chiêu siêu với cái pha juga khoai cái dập juga khoai chân phù bên segar chiêu Jadi let's say hamo ekosistem ba. Jika ekosistem ba ando nyende. Hamo jika ba me pejabat kawan. Hai ngai to pejabat ya ngai to tet pun nyen sam ngasana to tet pun nyen sam. Li ba ngai da. Ngai to tet pun nyen ka nyong met da. Li ba cái dampak antai ya. Juga Aceh yang hin kan me jitlin bong pai mai nhân phong ai chi xiao si tsunami dia. Dia si me tsunami ba ka banjir bandang ah tan kya ka tunga keo chak tu yung sia na on ha tan kya mo ni dia ka tung si là yung ba ki lâu dịch mau lâu dịch manusia raksasa yang na thế còn như macam cái thầy su dah mereka itu mencengkram tanah itu dengan sekuat tenaga. Ribuan pohon mencengkram kas ya halo dah besit ciwa. Kas ya halo pun besit ciwa. Kas ya dah. Ngay giờ sok masuk aja untuk pun theo san chiao aja đủ kẹo à. Mấy cũng untuk theo thầy su. Jadi theo thầy su bang ukur kita drum suya yang atau yang drum suya. Dia sama nanti kita abiti nah kawan. Hai ngai cole jini pemimpin ada ngai cole jini pemimpin ada. Ngai lestarikan dia kayak alam. Ngai juga hoji pun ni đâu sa kiểm số hoji lah. Tapi kon be số. Tapi cái số như mẹ tao đấy như hai này juga bibit trung chuẩn vậy đó. Saya nhìn ra không hiểu. Nhưng mà cái thiên này đó, cái thiên kỳ sen ciptakan đó, kỳ sen ciptakan itu tumbuh-tumbuhan. Kỳ sen ciptakan lihat kayak pohon-pohon besar, biji-bijian yang enak. Cái thiên ciptakan như nào đó. Memang ciptakannya lagi sen ciptakan dia kayak tumbuhan lah. Ciptakan dia kayak tumbuhan. Dan citnya adalah citnya cikang junyi no. Cika si citnya yang lain. Kisen piang hi dia kayak tiao. Sen piang yang kayak kisen cit. Piang lihat tian. Ko piang lihat tian. Piang liu lihat tiara, lihat tian lang à, khi piang lihat tau chó,
병 리더 쳐 쳐래 병 통붓 와 병 통붓 병 렛 통붓 렛 통붓 야 렛 통붓 천 푸 메시 쳐 와 여기 병 리더 하모 비지 나다 à sang đổ mày đông si son mày son liao rồi đó cam mày cam liao rồi đó lưu liên mày lưu liên liao rồi đó để cái 병 lý đó bị gì anh hạ đấy anh lấy hàm còn thiện ly rồi là ha sao còn thiện ly à cái 병 lấy bị anh hạ liệt đó để thùng bút cái điều shit điều cái做了太好了做了太好了这个太好有料的给做了做了给变了好jadi le đó le đó le thùng bút và trên phôi bút nhìn shit đấy thùng bút cổ gì ấy bút nhìn shit đấy để最本是不认识的菜菜列世界上，你咧几多阿伯几多犹大阿伯啊冇本事，dari tangan Yesus saja dah. Tuhan mau本事，人家識到佢超人，你佢表咧cái thị chất như thế gì vậy đó, cái biểu cái dunia à, họ chịu了mới做到千本下，強了強了。cái biểu lượng chạy nhìn lưỡi ha liệu ạ biểu lượng chạy nhìn lưỡi ha lý lượng chạy nhìn lưỡi ha đó cái shit đó mày shit ở chửi cổ đó nhìn thấy sao cao nhìn thấy dengan rasa penasaran dengan hawa nafsu dan juga serakah mereka Adam dan Hawa đó nhìn thấy anh serakah anh pengen tahu dan juga rasa penasaran yang ini dah. Sehingga kita kayak kutukan dari le kayak songkian ya. Mana kok sih mendapatkan dia kayak kutukan dari Allah. Dia mendapatkan kutukan dari Allah yang ini dah. Nhưng mà bố bảy những cái nằm trong thiên địa đó, cái sen những cái sen những gì xí của thiên đó. Cái thiên nhiên đó, thiên nhiên đó, chỉ có cái hàm độ lý cái lý giải nằm trong như này đó, để thị phi như này đó, yêu thiên nhiên đó, thiên nhiên gì, bây giờ chỉ có lý cái nhìn khủng hà rồi còn mấy khủng hà pháp menyampaikan hal-hal yang baik. Jadi dikarenakan dia kayak keserakahan manusia ingin tahu ya udah. Ingin tahu. Kalau dia Alidit juga lihat sensen chỉ dành lấy sensen chỉ juga cái Tuhan cả hantu tăng được lấy như khối này biển đi là kiểu Tuhan juga hantu yang mana dah dia kan hal iblis ada dia macam kan hantu tapi sebenarnya kan iblis lain nhìn saya jatuh dalam jikai pencobaan lah yang mana pencobaan dan juga pingin rasa tahu jadi cái sim pháp đó mỗi bổn gì siêu đâu cái thon này không nào sehingga cái gì đó oi cho tao cái gì thế sehingga cái lại lấy cái thùng bút hầm gì xích kín ba mấy cái thùng bút hỏi gì mấy lý tao chú hỏi gì mấy lý tao xa hỏi gì mấy lý tao kẹo hỏi gì mấy lý tao tiêu hỏi gì vậy
cái sim phật kiểu đó liếc cái nhìn đó tiệt lộ gì chả chửi ọ đâu tiệt lộ gì chả chửi ọ liếc chửi ọ đó所以chỉ cái nhìn đó số đó là nếu chửi ọ như nào vậy hả như kinh mỗi anh như kinh có痛苦như thế hả mỗi chả như nào mỗi gì chả nhìn mày sao tôi hỏi walaupun ki yang jong ha chut kin pu yang ai còn đó untuk kin chả nhận phòng này đó chén pu như này kin có痛苦因为了没因为cái把cái chửi ọ了cái chửi chết đó cái chửi chết đó dari dari awalnya các cái song thiên phun phù hì phun gì đó cái hiểu tận gì chả khai loại đó hiểu tận rồi gì chả khai loại sự chiến tại vì cái đó cái bốn nè lấy hì lấy cảm xả liếc cái thiên lấy相信đồ liếc cái thiên này mà cái thiên chỉ có hàm nghĩa mỏ cái thiên là nó còn liếc thiên đó cái gì tu hành là họ tu hành hàm nghĩa mỏ mai của chỉ có chỉ xích như một xích cái của chỉ các cái của chỉ theo các cái của chỉ như xích là đó đi kinh mai như ba tuổi tao chỉ cái kinh bút như thế ba tuổi mà cái gì số sao ra hành ba chỉ cái tuổi à你想嘅人家cái gì số sao ra hành ba chỉ cái tuổi à cái gì còn đó gì tercipta langit dan bumi wa kasih mangju Yesus kan ju Adam dan Hawa kasih mangju Yesus wa cái Yesus saja tao cái gì đó đi kayu salib aja cái hari bị cái chui ya kawan ni giống ấy hắn mau pun si chút à tao cái punya hắn mau pun si chút à ni pun si chút mấy cái nhìn chui ni pun si chút mấy nhìn mà bên đầu cái nào cái chân phụ bao nhiêu chả xí xưởng nào như một con gì chút đâu nhưng mà cái thiên này cái còn cái xa lạ đó ba cái trung đội gì chả nhìn lưỡi chơi địa sẽ cái lì cái linh nhìn lưỡi đó siêu biết cái khen của thiên à cái trung đội gì chả nhìn lưỡi khen của thiên à hay cái trung đội cái chi xí ở như vậy cái thiên hành như to lòng à cái thiên hành như to lòng à như đi à cái thiên to lòng ai chi xí ở đó thiên đại kiều ấy đó cái manusia purba 500 juta tahun yang lalu yang ini ada. Còn hai nhúc khủng liêu này đó, nhúc khủng liêu. Như lý đâu tí mày dinosaurus, mày Septasaurus đâu, atau mày đông thì mày Saurus đâu anh đó đó. Cái pít phô thải trả, cái pít phô thải gọi như nào. Pít phô aja thải gọi như yêu chứ đấy. Jadi sehingga ada cái thiên nó hắn to lòng dạ nhìn lùi. Cái gì khay Pradabana, cái gì chả Pradabana đó. Để cái nhìn đó cái思想của họ, cái hiểu chim gì khay perlindungan, các khu dân batu.所以rằng như con chỉ cái linh của anh đấy, anh tôi mấy cái xác của về cái tảng qua tường đó, bông bài si thiên năng tiền hai xác của thải trả mà. Thải trả đấy cái liền cái mà liền cái thùng bút liền xì siêu gì vậy này đó. Bông bài chỉ cái lên nhìn cái còn đồ thì cái lên nhìn đó nói những cái gì cái evolution à cái nhìn mà chỉ cái nhìn cái chân phụ gì xíu hay mò gì kiểu hay mò nó biết lý hại chỉ cái juga như nhìn này东西juga như gì xíu hay mò gì kiểu hay mò à mungkin ki ya dia kan hamdo cerita sejarah yang ada. Jadi chúng tôi pun nhìn các sát hạt, chúng pun các thiên sát hạt, các nhìn mà hiểu chữ không? Jadi các thiên menciptakan yang paling sempurna itu adalah manusia. Menciptakan yang paling sempurna itu adalah manusia. Nhìn mau sempurna ya, tetapi các thiên menciptakan
menciptakannya makhluk hidup yang paling sempurna adalah manusia. Tapi manusia itu tidak ada yang sempurna. Ini songsin mau. Mereka yang di atas sana, dia bisa menciptakan dari alam semesta. Dia bisa menciptakan langit dan bumi, matahari, bulan, bintang, menciptakan segala hewan, binatang. Yang disempurnakan itu bukanlah mereka, tapi manusia yang disempurnakan. Tapi di balik itu manusia tidak ada yang sempurna. Dia ciptakan itu sempurna dah. Cai jadi nhân loại đó, tapi kita sempurnakan kita kayak manusia. Tapi lihat Thiên yang menciptakan jejak nhân loại manusia đó kok sempurna dibandingkan dia tuh kẹo. Cái kẹo kan hanya nhìn dong, nhiều kan hanya nhìn dong, dong kan hanya nhìn dong. Kita ciptakan, jika sedikit thùng bút sebenarnya, jika juga menyin, tapi lihat jika jangan nhìn, jika jangan nhìn yang ada. Muốn vậy jika si kiểu hay mò yang ada. Karena jika evolusi ada. Jika sit dia, kok ji sit ham sit dia yang ada, kamu baru lihat. Như bộ cái chi xì hiệu hay cái Pradaban này chi xì hiệu đó. Chỉ cái lên nhìn mà tụ tí bùi xài không nè. Xịt cả tí mày hâm thổ à, mày hỏi suy đâu dùng chầu xịt là xịt mò đó cái kẹo lụt mò không nè, lụt mò. Jadi tiba-tiba bikin pen chỉ cái lên nhìn không nè. Pen chỉ cái lên nhìn không nè đó. Tapi bông bại awalnya đó. Saya nhìn mà sini mau siu juga hijau mau, tapi jika hewan ya, jika diciptakan Pak sebagai hewan, jika diciptakan dia memang jejak nhìn dia yang ada, tapi jika sisiongnya dibandingkan kayak kimchi dah, jika itu disempurnakan dia yang ada, jika disempurnakan jika hiosiongnya, hiosong chim cá sạc cũ nhưng cắt đấy hiểu follow tay đâuอย่างนั้นchỉ các hiểu dùng các cái trụ lây hitun neo yang ada. Jadi jika memang udah direncanakan dari kakai songtian ada. Kiba pun jika ko hoi ya, cui hoi posisi ya yang mana. Jadi jika cái chi xỉu ra juga pun thùng bút sih ada wa. Jika nhìn vào pun thùng bút sih ada wa. Jika juga sắp thùng bút ada wa. Bông bài nhiều ini kiểu chong em mo. Lượng xăm niệm chong á nhiều em mo. Cái nhiều bông mà lượng xăm niệm chong. Jika cái nhìn aja dah. Jika nhìn aja dah. Saya miền yang hin, miền bật bật. Soalnya jika baju UC macam. Cái miền nó bông bài như đó, cái miền nó chảy mo. Cái bullshit chai mo. Tapi kita ko sempurna leo dah engcong li dibandingkanกับliha dah. Dia sama je kai dia xi yan lai chỉ sai wa. Biến hóa dah, evolution đó, evolution đó hama biến hóa dah. Biến hóa yang mana dah. Manusia dari monyet. Tapi kia cái pendapat saya yang ini. Kia pendapat tapi ngay pendapat mình nhìn tetap nhìn, heo tetap heo. Cái chi si heo đó hay cùng untuk các cái Darwin gong. Tapi cái chi heo juga heo lewat. Tapi cái heo bị hiểu bên nhìn. Bởi nhìn mà memang nhìn là yang mana. Nhìn là evolusi đó. Nhìn là evolusi mungkin dari kan kayak pendapat yang kayak pendapat tapi ini evolusi yang ada ketian ada cucang ini bertahap kamu akan menjadi ini, kamu bertahap akan menjadi ini yang ada. Kalau hai cùng kiong nhìn heo pian tapi waktu itu kan heo du cinta lewat jika memang diciptakan sebagai manusia.
Dari Adam dan Hawa juga kita ini udah dijadikan manusia. Dari sebutir debu kita dihembuskan nafas agar kita bisa bernafas menjadi manusia yang benar. Tapi kayak manusia dari monyet. Nah, makanya saya tidak setuju. Setuju gitu ya. Kalau 500 juta tahun yang lalu hewan. Nhìn juga koji sat hewan. Tapi kan nhìn bae sat hewan. Yo hewan tetap hewan ya. Kita diciptakan itu. Lihat langit bumi umat lah. Langit bumi umat lah. Sebenarnya nhìn mah phải thị sit yang chủ đồ sẽ cái nhìn nào phải thị sit đó sẽ nhìn最mới terakhir datang. Lihat cái alam semesta cái cipta tadi Liu Kim Liu Son Liu Xia Liu Tung Liu Nyun mai đồ gì Liu Sekali hanya menggali lihat ke hasilnya aja gitu. Cuma kayak sih ada lihat naik dijelaskan dari kayak lihat kayak habo kayak profesor ada ngay do bumai funmen tapi ngay kan menceritakan tentang liang ban chit chen nhân chung kết của Giêsu yang mana nhìn tu hay nhìn heo tu hay heo yang mana ini banyak sangat mesti tu kok. Nhớ rằng sẽ thúc có các liệu mình sẽ chết nhân chung kết của Giêsu yang mana. Sedangkan kalau jika ini cái lượng mình sẽ chết nhân chung kết của Giêsu yang mana. Lượng mình sẽ chết nhân chung kết của Giêsu cái gì lượng bản mà kawan. Sedangkan kita jika yang kita nhân lượng chân Giêsu nhân cái này yang ngon. Chẳng mà phát này putar cái waktu ada kita jada yang nilai putar kita jada gitu dari Bombay bagi sih liang ban lang cái pun suara sih liang ban chit chen nhân chung kết của Giêsu liang ban chit chen nhân liang ban chit chen tapi untuk lihat jika phát này cũng hiểu đây đó như vậy ao xia đó lihat jika liang chen như sip nhà nào yang nào vậy ao xia Bây ao xia đó các anh như dịch giả cả ngay ao thiên có mang ngay juga phun mình các masa lang ngay juga đi ở mình tapi ngay tiba nhìn tu hay nhìn heo tu hay heo kẹo tu hay kẹo chu tu hay chu ở trong mình phun hiển tu hay phun hiển karena dia kayak kiba cocut ba chen pu kok jong kip me nhìn me heo bên nhìn này yang heo bên nhìn đây còn ada các bạn ăn heo juga heo bên nhìn kan yang còn ha kawan ha jadi nhìn nó diciptakan dari Allah itu kita ini dihadirkan ke dunia ini adalah manusia yang paling sempurna dibandingkan makhluk hidup yang lainnya ya jadi si pencak manusia leo bang pencak nhìn jiwa bang kawan sikap pencak nhìn jiwa karena ya mungkin baik konan đâu juga ya jika baik situ ham atau kalian dosit dia hoisui ya jika baik mau kalian kan heran loh các kẹo aja nyimpen di situ tuh jam aja nyi kayak mau juga belum chill ya jika lâu nhìn nhung thế này ya mungkin cái jam situ thật to mungkin jika nanti juga lah ho ngay juga nanti juga lah ho aja tuh infusi mà lo các heo nhìn lo các heo Tuhan jiwa dịch xí cái xíu kiểu dịch bu xí này mô Tuhan jiwa ya jadi ngay pa hay còn nhiều còn pa nhìn tuh heo pian đó ngay tu mau maju lo ngan mau sih ini bakat thiên ma menciptakan dia membagikan jejak dia cuy phun min cuy jit lin phát ấy cái dùng dịch thon này đó cho lý dịch chặt như này mà dùng chín phẩy chỉ cái sử dụng chín phẩy rồi
Soalnya sih kayak pipa banyak coklat yang nah. Ya lo bong nai yang soy ya. Evolusi dari ayam. Tapi ngay con cái khay ngay con cái khay su ngay con cái khay su nhìn du mê chung mùi lầy các phút xua đó hay các phút xua đó các phút xua tuổi trong còn đó gì lầy phút đầu先lầy吧gì lầy phút à cái gì hỉ lầy đó cái gì lầy phút đó mungkin dia saya ngomong kayak jalan cerita kan ngay juga mulai phun men tapi hay cái nhìn cái tầm mà cerita ngay tụng đi nhưng mà cái gì lầy dong sih gì lầy phút chủ à mà gì lầy phút chủ xin gì lầy tới gì chả lẽ phút chủ đó lẽ phút chủ hiểu rồi lẽ thiên hiểu rồi lẽ cái thiện đó hiểu rồi lẽ cái dịch công hiểu rồi lẽ dịch theo hiểu rồi lẽ cái sân hiểu 병 hiểu lẽ cái thùng bút đấy son đó juga dịch chọn cái cerita yang mana son đó juga dịch chọn yang mana hiểu rồi lẽ cái thùng bút hiểu rồi cái lẽ hiểu rồi nhìn lùi đúng gì để mình hình cái sang thùng cái hàng đó ba diễn giống nhau cái Alkitab ở trong này nay pui cái lượng bản chất chân nhân chung kết của Giêsu juga tùy tỏ trong này tapi hay của như đây này có lẽ mấy cái nhìn chạy nhìn heo bia này cái đồ bông mua lo ăn oxy cái heo aja cái heo umur aja đó cái truy cứu xịt ra hanya sinyana heo ấy xoay đó hay cùng kẹo hay xoáy cái truy cứu á ship đồ ship dịch nhân hay cùng các kẹo hiểu ship đồ ship dịch nhân á cái chúng ta nhìn đã ship là bạc qua xoay cái kẹo đó cái ship dịch nhân chúng nhìn nhau đã điều của nó bạc qua xoay đâu cái ngã chỉ tiệt chiêu cái ngã chỉ ở mồ chiêu đâu đấy với cái chỗ cái thùng bút tu hay thùng bút nhìn tu hay nhìn tu mày hiểu biển này nhìn tu mày biển này không đó nhìn tự tập hay nhìn này không đó cái nhìn để tập vô sống trong nó cái chỉ cái nhìn này xíu cái nhìn xíu cái heo xíu juga cái chọn hả chọn ta biết tụi mày cái kiểu bệnh hiểu tập số nè cái heo kiểu cái bệnh tập số jadi cerita cái perbedaan lah ini cái nhìn này cái heo cái này hình người nào kawan cái heo kan hay xíu cái kiểu juga hay xíu tapi cái thiên chủ chỉ cái kiểu đó bác chọn cái heo cũng hình cái heo á xíu juga hay kiểu juga hay xíu à tapi cái thiên chủ thì các bạn udah beda lewat nhưng masaknya itu sampai đi mà nhìn bắt tetap hay nhìn heo đuôi heo mà cái thiên chủ lewat đó dari bông phải chỉ cái đu hang lùi nhìn nha thế kiểu bá heo giống hình kalau cái juga heo á heo cái xíu á tu pen kiểu pen xíu giống cái nào như xí giống à như phút mấy nào mới giống trong toàn leo á khéo nhìn ba bể đà các bể ao xiết như này ao ba bể ao xiết các bạn các hay còn chỉ có nhìn heo biển nhìn chỉ có đủ ngay ba bể không chứ ngày sáng nào bể sáng không ra là biết ngay họ lên ngay bể này thì phun gì vậy mà một cái sợi phản bộ lên mà xong sẽ ngay siêu cái áo siêu cái còn những bữa ngày ba koti daripada kita dibandingkan kalian kayak peneliti ya kecukur aja kecu aja dah kecu jauh aja dah hay cùng untuk cu dah naik disamakan kecu organ itu rồi nhìn apakah cái cuan cái nhìn mà cu pia này không nào cái nhìn mà cu pia này không nào ali itu ba nhìn dia này siang itu hoa jadi dia hamo jid kai kebetulan ada và melihat fawan ada yang kisah ji begitu ko Joshua nyen ki ko ji yang berpendapat tetapi ba ki maupun si memberikan ji kai bukti ya yang memberikan ji kai bukti liang ki kan hanya jejak peneliti ada
Kan ngai hiểu kong, ngai itu juga hiểu kong. Awalnya sebenarnya mukui ya. Cái quy ba cái nanu bia này yang mana, cái nanu bia này yang mana. Nhưng mà juga chính xác sinh ngay đó yang mana. Gì xí yang mana đó kawan. Saya yung hindaw ke maksud arti ada. Karena kita kan jejak peneliti. Kita cái jejak kesamaan. Mungkin lên nhìn ba evolusi kita trên bản nhân cái chỉ số. Tapi như ai còn cái số bốn bài kita trên bản nhân cái chỉ số. Cái thải sản heo đấy cái mong đi gọi chọn chỉ cái yêu nhìn nó cái nhìn mà berperang cả thải sản heo cái thải sản nhìn cái heo gì đấy nhìn đó juga chỉ cái heo cái chỉ heo là bởi vì nhìn heo bên này cái nhìn nó just chỉ cái heo Thân chưa? Sĩ cái nhìn sĩ mang được sĩ còn là chủ phấn mà các bạn. Sĩ cái nhìn này đó mang được sĩ còn là chủ phấn mà. Cái gì hiểu à? Nhìn đi sĩ mà. Sĩ sĩ heo. Sĩ săn chú. Sĩ săn nhiều. Đó heo đó, điêu tới heo chồng mô heo đó. Mai heo đủ chưa? Như xong cái hay còn như con đó heo nên như thế cái species, cái species như thế. Lấy heo gì đi kiểu chọn à? Kẻ chân mình chọn à? Kẻ chân mình chọn à? Chỉ có lên nhìn như heo á giờ xong sẽ đuổi à? Mới còn xong người cái heo, mới còn xong cái đâu cột dặn cột thằng thị phong này à? Dù cụ căng heo đâu, cụ căng heo tiêu theo vậy đó, tiêu theo heo chín. Dù chỉ có lên nhìn đi cái heo chín heo thầy à, heo bông à? Dù ông tí mày heo ăn đó đó, nem hả à? Cái heo miệng quá hanya sức được nhân kia mới hiểu biển nhìn như giống sướng đi hỏi dù chỉ có hà chỉ có ba bốn bảy ba chỉ có bốn nhìn phiền này bốn bảy chỉ có bốn nhìn phiền cái thiên ghi chủ liệu đó ra cái truy dít trong miệng đó chú hề nhìn à cái awalnya hay có lẽ untuk lẽ liên không tả đó hay suy tôi từ quy truy dít trong miệng này quy ký hiểu shit đâu đó hay bố nhìn mệt cái hiểu shit đâu xịn ship nhắn lựa chết ship nhắn bà con cũng chết nhắn à quy là thải suy quy đó anh nhìn à có thì như tôi nhìn nhau à nhìn nào siêu còn bạn nhắn à mong bảy nhìn chi khỏi chỉ siêu lượng 300 xoay à mong bảy nhìn à lượng 300 xoay 300 xoay 300 xoay mong bảy nhìn gì chỉnh cô à muốn bảy nhìn chỉnh cô đó được sao mày tật cô à cái dính 14 bảy nhìn đó những cái cửa trả trả đồ họ muốn bảy nhìn sao còn xăm bộ cung cửa trả nhưng cái 4 bảy nhìn cửa trả cửa thầy cái gì mình xăm bộ cung cửa trả vào cái gì 4 bảy nhìn cửa trả à 4 bảy nhìn cửa trả đó thành cái này đó mang bên xã của cái tôi hành gì chặt nem này đó cái tiểu lộ gì à với tiểu lộ bên chặt thầy cửa trả à sehingga suy tu như theo sai đó theo kiểu đó cái bên chặt fossil à cái hàm một chặt fossil như này kiểu chặt xích bên chặt fossil vậy các bạn hàm một kiểu sao cái gì cái đó cái xác của bên cái tiêu tháp hay cái xịt mèo cái xịt tạo là xin nem này 4 bảy nhìn đó cái sắm phụ aja đó chẳng cái sắm aja liệu mẹ tắt lăng chong à như kiểu cái nhìn kiểu có thấy cái sắm như cái gì mà mày cho mà cái sắm như cái gì mà mày cho cái sắm dùng cái lết chết để thùng bút để phi cho à cái sắm đó như cái ngày bị thụ lại mà ngày mẹ thân cái xài thụ mẹ thân kita xài su thụ lại vậy, tapi ngay langsung kin koleh yang ini kin koleh sekai à ngay mình cái xài còn thụ su như nào ngay kin le langsung lâu nhìn cái còn langsung miskomunikasi kat le sekai à dan ngay langsung miskomunikasi kat le sekai à masa ko kiang na tapi ngay kong chu de ba mo juga bukti yang kana da tapi ngay kam kong ba bông bảy ba các mesa cũ các hanya thải tuân này như thải tuân này lia raksasa
tiêu có bốn bảy nhìn tu bốn bảy nhìn đó liệu mày ta có cái cố thua chứ liệu mày ta ra như vậy siêu gì à ngay còn lý gì bây giờ mong cái ăn tôi nhìn xong xịn như thế nào sedangkan bốn bảy cái chỉ xìu như còn cái chỉ xìu đó cái dinosaurus cái chỉ xìu à nhưng mà nó có Adam dan Hawa ăn xe nhìn mà cái Adam dan Hawa đó 30 meter có ai nhìn à cái Adam dan Hawa aja cái cố thủ aja 30 meter 3 meter lang thải như này mỗi bài lý ví dụ như thế này cho nhìn mấy xăm phụ bên gì cho những này nhìn bên gì siêu ngà nếu mà nhìn mình nói ông à chỉ là kiểu à cái ông à chỉ ngay chơi cho à chơi bao chồng kỳ chọi xăm phụ chồng chỉ ăn thải à cái ông à chỉ cho à chơi đã mungkin ba lebih dari chúng chỉ ông à chỉ lý hải cho à chơi đó 3 kilo lằng cái ba nhìn 30 kilo yang mana cái ông à chỉ à saya dùng cái perbandingan mà bông bay gak lihat yang ada kia 30 kilo jika lihat 3 kilo lang yang ah jadi anto gini kurang ni dia ah gini kurang ni siu như cầu ti như một tiêm thân tầm bao thụ số thân cái thụ số đây à như thân tầm bao thụ số các trăm tôi ghi hi làm kiểu luôn như thân cái tầm bao thụ số cái trăm tôi ghi kỳ hàng sông hàng ha giờ ấy xích copy sẽ một thằng bút khali liệu một thằng kiểu hi làm kiểu kiểu thế alung trên như gọi sejarah ngay tôi hiểu còn bao nhiêu thằng tuy nhiên ngay mẹ ăn chi mẹ ăn kèm này nhện là mình dính bì đó say xì ba mang còn có kinh nghiệm đó mang còn có đó hiểu su tại say xì không ạ nếu say xì ba mang còn có nếu ăn phải kinh nghiệm à như khi cả ngã lá có chó ngã lá có gồng ổn đi để cái phôi kiểu mà giống gì cả âm chỉ cái thì theo kiểu chiếu rồi mà giống như là đã con tính chui ra con nó sầm ở nhà đang ngay chồng một chỗ ăn sao một lượng tiệm làm ngoài sưởi mũi nhau cái như sao còn ba còn chiêu ya kalau du mày bay còn xa lại thầu tô có cái nhân liệu chẳng tôi chỉ kiếm ngắt chế ba giờ lý còn đủ cả ya sẽ học sao luôn ya chế ya ya hy vọng lấy cái thiên thị sinh viên bổ dưỡng nhé lấy cái lỗ bu con cù nhé ya như shit tuy liệu ngay dù gì trả hộ chua nhé nên kêu hay còn ngay bởi mô bùn gì đó mô bùn gì chim nhi chô liao ya một cái ya ngay hiểu bùn nhi gì trả hà bảo trụ phụ đó trụ phụ thì nói như đó thiên đưa cái thiên thì bổ dưỡng như đó vậy mà bổ dưỡng nhé cái sinh thì khen con theo con cu thì như loi ya bây giờ còn mày phiền thôn bây giờ còn mày cháy nạn ngay chín chỉ đồ chín xạ cho nó chín xạ ngay lẽ dẻo nhưng mà cái shit khẩu thiệt ngay chỗ ăn chỉ có mày bay ba ăn hổ thằng ăn lọ ngay nó xỉa đó thế kinh bữa gì hiểu còn ngay lịch phần bần lượng xăm tiệm nó ha ngày mua mày hổ bún gì sẽ ngày cầm chả như to nè như shit kêu liệu ngày nhìn bộ để lỗ bu con cù như là ya cầm chả to nằm bu ổn định thâu phút ya cầm chả như đó sa chen pu con ngà li bị nhìn đó chen pu đó pin on thải kết ya jika lip hanya sekedar mau naik pion lộ sim baju còn cho chú bay mau naik kiểm tao lại siêu hẹn mau naik kiểm tao lại put nap ya ngay juga chỉ đồ ngay ali hết tổ đó ngay juga ali hết bên nhị ship nhà này nó đó jika saya sah kajian ho
nên kêu bảy yếu của mày cho chú bay một nặng lấy gì xí còn đó dia faut ada ni nau ni yang dah sedikit nilai cimai dia ngay juga dia megon ada ni nau ni dah sama sih buliau do yang dah buliau do kong cut di dia ngả bay dan cibai yang ya kawan ya. Selamat malam semuanya. Tuhan memberkati kita semua dimanapun berada, maupun siang maupun malam, sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun, dan juga sepanjang masa. Namo samanto moto om turu tiwi soha nambu odi tofut ya kawan ya. Kamcia toto. Dadah.